Đêm khuya, mụ đàn bà hung dữ hàng xóm của tôi đã mất. Mà tôi lại thức tỉnh thiên phú, có thể nghe hiểu tiếng động vật. Người đàn bà hung dữ nhà bên ra đi thảm quá. Thật nhiều xì dâu. Sau gáy bị đập vỡ nát. Ốc đậu chảy hết ra ngoài rồi. Lũ chuột kìa. Chỉ có bấy nhiêu đồ ăn thôi. Không để trong bếp mà lại để trong tủ quần áo. Cứ như giấu bảo bối không bằng. Mấy đứa nghèo kiết xác đều thế cả. Lễ Tết còn chẳng nỡ mua thịt mà ăn. Mau tìm thấy rồi xử lý thôi. Ngộ nhỡ cái gã to xác nguy hiểm đó quay lại thì sao? Tiếng sột soạt càng lúc càng lớn. Đường Đường vừa kinh hãi vừa khó tin. Cô ấy bật đèn bà lên. Đứa nghèo tỉnh rồi, chạy mau. Đừng chạy. Các bạn vừa nói hàng xóm có người mất đúng không? Kẻ thù ác đâu? Hắn còn ở trong nhà đó không? Lương Thử suýt nữa đã chạy khỏi phòng ngủ. Bỗng nhiên phanh gấp. Quay đầu lại, trời à. Đứa nghèo đang nói chuyện với chúng ta sao? Cô ta nghe hiểu lời chúng ta nói. Không thể nào, chẳng lẽ là quái vật? Con người sao có thể nghe hiểu lời của chú bác chúng ta? Đường Đường nóng lòng muốn biết những gì vừa nghe thấy là thật hay giả. Cô ấy nghiêm túc gật đầu. Tôi có thể nghe hiểu. Chỉ cần các bạn kể cho tôi biết bên cạnh đã xảy ra chuyện gì. Đường Đường lấy ra chút đồ ăn. Của đồng nghiệp mừng sinh nhật hôm nay chia cho. Đường Đường bày đồ ăn vặt ra. Những thứ này đều là của các bạn. Hai con Lương Thử nhìn nhau, dường như đang xác nhận xem giao dịch này có nên làm không. Nhưng mùi hương của bơ lập tức chinh phục trái tim của lũ chuột. Thật đó, thật đó. Cái gã to xác đó vào phòng bà ta chưa được bao lâu thì nghe một tiếng đùng. Chúng tôi chui vào xem. Thật nhiều xì dâu, thật nhiều xì dâu. Mắt mụ đàn bà hung dữ đó trợn ngược lên. Dọa chết chú bác rồi. Cái gã to xác đã tác động người đó đâu? Hắn đi chưa? Chưa đi, chưa đi. Hắn vẫn còn ở đó. Hình như đang nằm trên giường ngủ. Không phải đâu, hắn nằm đè lên người mụ đàn bà hung dữ đó. Còn cử động liên tục nữa. Tim của Đường Đường như nhảy lên đến tận cổ họng. Hai chữ hiện lên trong đầu cô ấy. Không lâu sau kèm theo một tiếng cạch. Một tiếng đóng cửa cực nhỏ. Nhưng trong đêm tối tĩnh mịch này vẫn bị Đường Đường phát hiện ra. Kẻ thù ác đã rời đi. Đường Đường áp sát người vào cửa. Mắt không tự chủ được mà nhìn qua mắt mèo. Một mảnh đen kịt. Chẳng thấy gì cả. Đèn cảm ứng âm thanh cuối cùng cũng sáng. Vào lúc không nên sáng nhất. Một người đàn ông dừng lại trước cửa, cúi đầu nhìn đống tạp vật bị mình đá đổ. Mau đi đi, mau đi đi. Mau đi đi mà. Người đàn ông cuối cùng cũng cử động, nhấc chân định rời đi. Nhưng chân còn chưa hạ xuống, đầu hắn bỗng quay ngoắt lại, nhìn chằm chằm vào cánh cửa. 1 giây 2 giây trôi qua như nửa thế kỷ. Đường Đường nghe tiếng bước chân xa dần của người đàn ông. Không dám cử động một tí nào, cứ như bị điểm huyệt. Đứng chết chân tại đó. Không, không đúng. Cô ấy đột ngột mở to mắt, gần như là chạy như bay về phòng ngủ. Tắt ngọn đèn đầu giường vốn đang bật đi. Dưới ánh đèn đường mờ ảo xuất hiện một bóng hình. Không dừng lại mà đi khuất dần vào màn đêm, cho đến khi biến mất hẳn. Khóc lóc cái gì chứ? Lần trước thấy đứa nghèo này khóc là khi cô ấy gọi điện thoại cho gia đình. Bình thường mạnh mẽ lắm mà. Sữa ống nước bị phân và chất lỏng bẩn văng đầy người. Cọ đấy nổi đến mức rách tay chảy xi dâu cũng chẳng thấy khóc. Hello, tôi muốn báo án. Hàng xóm của tôi bị tác động rồi, là thật đấy. Tôi đã nghe thấy. Tóm lại các anh mau đến đi. Bà ấy thực sự mất rồi. Lương Thử dường như cũng bị nhiễm bầu không khí nặng nề này. Hiếm khi không nói gì thêm, nằm bò trên mặt gạch cạnh Đường Đường. Thưa cô, xin hãy bình tĩnh. Chúng tôi là cảnh sát, đến để giúp đỡ cô. Đúng vậy, mau bỏ dụng cụ xuống. Tấn công cảnh sát là tội nặng đấy. Đường Đường thấy hai người mặt mày tái mét vì sợ, hơi ngượng ngùng đặt con đồ chơi làm bếp lên kệ giày bên cạnh. Xin lỗi, cái này là tôi cầm để phòng thân. Hai cảnh sát dân sự thở phào nhẹ nhõm, lại hỏi cô nhà nào gặp chuyện. Sau đó liền gọi điện thoại, tìm thợ mở khóa vẫn hay hợp tác. Bác Thọ đến rồi. Không có dấu vết cậy phá.
Chắc là người quen của chủ nhà. Có chìa khóa nhà bà ấy. Bác ấy loay hoay vài cái đã mở được khóa. Vừa đẩy ra là mùi xì dầu đã xộc tới. Cảnh sát vào một lúc rồi trở ra. Một người thì còn ổn, chạy ra ngoài cuống cuồng gọi điện, dường như đang gọi thêm người. Người còn lại thì nôn thốc nôn tháo. Đường Đường cũng dùng mình một cái. Người đàn bà hàng xóm thực sự mất rồi. Cô ấy thực sự nghe hiểu lời chuột nói. Thợ mở khóa xách hộp đồ nghề chạy mất hút. Còn dặn Đường Đường một câu: cô bé mau về nhà đi. Có người mất thật rồi đấy. Đừng ở đây nữa. Người của đồn cảnh sát sẽ xử lý thôi. Đường Đường thấy hai cảnh sát không quản mình, cũng quay về nhà. Này, chính cô nói là cho chúng tôi mà. Không được nói lời không giữ lấy lời. Đúng đó, đúng đó. Không được giống như những người đó toàn lừa chúng tôi. Nói là có đồ ngon, thực chất bên trong toàn bỏ thuốc chuột. Đường Đường nhìn hai con chuột trước mặt. Có lẽ vì nghe hiểu được chúng nói gì, cộng thêm những động tác nhỏ chẳng có chút đe dọa nào, lại thấy có chút đáng yêu. Tôi đã hứa cho các bạn thì tuyệt đối không nuốt lời. Tôi qua đây là muốn hỏi các bạn một chuyện. Lương Thử nhìn nhau một cái, chỉ ngọ nguậy bộ ra, không nói gì. Đường Đường từ đôi mắt nhỏ ấy tự nhiên nhìn ra được ẩn ý. Tất nhiên là không nói xuông rồi. Mẹ tôi có đồ ngon cho các bạn, yên tâm đi. Bên trong tuyệt đối không trộn tí thuốc chuột nào. Cô tuy nghèo thì nghèo thật, nhưng là người tốt, không giống mụ đàn bà hung dữ nhà bên. Ai mụ ta cũng mắng được vài câu, còn hay dùng đồ thừa dụ chúng tôi ăn. Toàn là cơm thừa canh cặn có thuốc chuột. Cô muốn hỏi gì? Chúng tôi biết cũng không nhiều đâu. Cái gã to xác đã tác động người đàn bà hàng xóm. Các bạn đã thấy hắn bao giờ chưa? Thấy rồi, thấy rồi. Khách quen đây. Đúng thế, đúng thế. Mùi trên người hắn đáng sợ lắm. Chú bác đây còn chẳng dám đi ngang qua hắn. Đường Đường vội vàng hỏi đối phương mặc gì, lại trông như thế nào. Mặt hắn vuông vuông, chẳng đẹp tí nào, với lại lông mày rất nhạt. Còn chỉ có, đợi chút. Cô ấy đứng dậy tìm tờ giấy phác thảo còn sót lại, lại rút một cây bút chì. Lúc này mới ngồi xuống trước mặt Lương Thử. Các bạn nói tiếp đi. Lông mày làm sao? Lương Thử tò mò không thôi, ghé sát ra sau lưng Đường Đường, vừa mô tả diện mạo kẻ thù ác đã thấy, vừa nhìn bàn tay kia loay hoay vài cái đã vẽ ra ngũ quan như chúng nói. Chính là hắn, chính là hắn. Cái gã to xác tôi thấy chính là hắn. Chị tiên giỏi quá đi mất. Sao chị vẽ ra được hay vậy? Chị đây từng đi thi liên khảo chuyên ngành mỹ thuật đây. Thành tích cũng thuộc hàng nhất nhì luôn. Chỉ là sau này, lúc này đội ngũ phụ trách vụ án đã đến nơi. Các bạn về nhà trước đi. À không, về tổ trước đi. Đợi tôi mua đồ ngon về rồi các bạn lại tới. Lương Thử vội vã gật đầu, rồi kéo theo phần thưởng của mình chạy mất. Cô chính là người báo án. Đường Đường gật đầu. Tiểu Thái, cậu đi lấy khẩu cung của cô ấy trước đi. Trương đội. Đây là chân dung kẻ thù ác tôi vẽ. Cô nhìn thấy mặt kẻ thù ác sao? Thậm chí còn vẽ ra được nữa. Đường Đường đã chuẩn bị sẵn lời giải thích. Lúc giờ đi hắn có đeo khẩu trang. Tôi không nhìn rõ mặt hắn, nhưng trước đó tôi từng thấy người đàn ông này lảng vảng quanh đây. Chắc là đang theo dõi, tìm cơ hội gây án. Vậy sao cô biết người đàn ông đó chính là kẻ thù ác? Chẳng phải cô không nhìn rõ mặt hắn sao? Dáng người rất giống, lại là người lạ mới xuất hiện gần đây. Hành sáu cử chỉ đều rất kỳ lạ. Tôi không thể không liên tưởng đến nhau. Tiểu Thái, cầm đi điều tra đi. Sau khi người đó rời đi, Trương Nhạc Lâm mỉm cười với Đường Đường. Nếu thực sự dựa vào bức họa mà bắt được nghi phạm, cô bé, cô lập công lớn rồi đấy. Đường Đường không quan tâm đến công lao, chỉ muốn bớt đi một kẻ rác rưởi cho xã hội. Huống hồ cô ấy cũng rất có thể bị nhắm tới. Vụ án phức tạp, nhân lực cũng thiếu. Tôi cho người đưa cô đến đồn cảnh sát lấy khẩu cung, xong xuôi sẽ đưa cô về. Ngày mai tôi còn phải đi làm. Tiền mãn cần được 200 tệ, đủ cho tôi trả tiền điện nước ga một tháng đấy.
Trương Nhạc Lâm không ngờ Đường Đường lại từ chối anh bằng lý do này. Hàng xóm bị tác động, bản thân còn tận mắt thấy kẻ thù ác đi ngang qua cửa. Không chỉ bình tĩnh nhớ lại những điểm bất thường, vẽ ra chân dung nghi phạm, mà còn định sáng ra đi làm luôn. Anh không biết nên nói cô ấy quá bình tĩnh hay là quá máu lạnh nữa. Chỉ là lấy khẩu cung thôi, không mất bao nhiêu thời gian đâu. Nếu không xin nghỉ được, đưa số điện thoại lãnh đạo của cô cho tôi xin nghỉ giúp cô. Không phải vấn đề không xin nghỉ được, mà là vấn đề tiền bạc. Đường Đường nhìn thời gian, sắp 3 giờ rồi, đợi lấy xong khẩu cung quay về, sợ là chẳng ngủ nổi 1-2 tiếng, đã phải dậy đi làm rồi. Thôi bỏ đi, xin nghỉ một ngày vậy. Bắt được kẻ thù ác quan trọng hơn. Tôi đi cùng các anh đến đồn. Có lẽ là cân nhắc đến cảm xúc của cô. Người lấy khẩu cung là một nữ cảnh sát. Họ tên Đường Đường. Giới tính nữ. Các anh làm thế này cứ như đang coi tôi là nghi phạm vậy. Người bảo án chỉ có một mình Đường tiểu thư cô thôi. Đường Đường nghĩ một lát rồi hiểu ra. Khu nhà cô cách âm không tốt. Cô nghe thấy tiếng động gây án, sao người khác lại không nghe thấy? Còn vừa khéo thấy kẻ thù ác đi ngang qua cửa, thậm chí còn cung cấp được chân dung. Mọi thứ cứ như thế đã được chuẩn bị từ trước vậy. Đường tiểu thư, sao cô vẫn chưa về? Sao lấy khẩu cung mà lâu thế này? Tiểu Thái, không phải bảo cậu hỏi rõ rồi đưa Đường tiểu thư về nhà sao? Trương đội muốn hỏi hơi nhiều nên mới chậm trễ đến giờ. Hỏi xong chưa? Hay là tôi bảo người đi mua suất cơm? Đường tiểu thư ăn xong rồi hãy về. Không cần đâu, tôi về nhà ngủ đây. Hơi buồn ngủ rồi, kết quả bức họa sao rồi? Đã đối chiếu rồi. Trong hệ thống không có dữ liệu khớp. Nếu đây thực sự là nghi phạm, thì kết quả phác họa tội phạm không giống với những gì chúng tôi làm trước đó. Hắn không có bất kỳ tiền án nào. Trương đội, cô nàng Đường Đường đó rất khả nghi. Pháp y suy đoán thời gian nạn nhân ra đi là khoảng 1 đến 2 tiếng trước khi cô ta báo án. Nếu cô ta thực sự nghe thấy tiếng gây án, tại sao lại đợi lâu thế mới báo cảnh sát? Nhưng nếu không nghe thấy, sao cô ta biết nạn nhân bị tác động, lại còn tình cờ thấy kẻ thù ác ở cửa? Trương Nhạc Lâm không nói gì. Tuy anh mới gặp và nói chuyện với Đường Đường vài câu, nhưng trực giác nhiều nắm mách bảo anh Đường Đường hoặc là trong sạch, hoặc là một kẻ cực kỳ giỏi ngụy trang, có chỉ số thông minh cao, tội phạm có nhân cách phản xã hội. Loại đó còn đáng sợ hơn cả kẻ xấu đơn thuần. Khó bắt hơn nhiều. Cầm bức họa đi quanh đây xem. Có ai từng thấy hắn không? Bên phía Đường Đường tôi sẽ sắp xếp người bảo vệ. Nói là bảo vệ, thực chất cũng là để giám sát. Cấp trên có hỏi thì cũng có lý do chính đáng. Đường Đường đã ngồi xe cảnh sát về nhà, hoàn toàn không biết diện tình nghi của mình càng nặng thêm. Làm ơn nhường đường một chút. Tôi sống ở đây, tôi muốn về nhà. Cứ ngỡ câu nói này có thể khiến đám các cụ ông cụ đang vây quanh tản ra. Ai dè ngược lại bị vây kín mít. Cô bé, cháu sống ở tòa nhà này à? Vậy đêm qua cháu có thấy người ta mất như thế nào không? Tôi biết cô ta sống ngay cạnh mụ đàn bà hung dữ bị tác động đó. Ông Vương à, người ta mất rồi sao ông còn nói người ta như thế? Lần trước tôi đang đi dạo trên cảnh yên lành, mụ ta tự dưng chạy tới mắng tôi một trận. Nói gì mà sợ bị cúm gia cầm rồi còn đòi tố cáo tôi. Tôi sống từng này tuổi đầu rồi, chưa từng bị được kém cả tuổi cháu gái mình chỉ tận mặt mắng đâu. Lời này nhận được sự đồng tình. Mọi người bắt đầu kể lể tội trạng của hàng xóm Đường Đường. Mọi người nhường đường chút đi. Nhường chút ạ. Cảm ơn chủ nhé. Chuyện nhỏ thôi mà. Cháu phải lấy hành lý để dọn đi chỗ khác à? Cháu không đi đâu cả. Đúng rồi, cháu tiếp tục ở đây không ảnh hưởng đến các chủ chứ? Ảnh hưởng gì chứ? Đương nhiên là không rồi. Chỉ là cháu là cô gái trẻ ở gần hiện trường, sao còn muốn ở lại đây? Đường Đường không nói gì, chỉ gật đầu. Cô ấy chẳng còn nơi nào để đi, cũng không muốn tốn tiền ở nhà trọ. Có mùi xì dâu. Thơm quá, thơm quá. Ở đâu thế nhỉ? Một bóng đen nhỏ bay ngang qua trước mặt Đường Đường. Tiếng nói cũng ngày càng xa dần, nhưng vẫn có thể nghe thấy. Đằng kia kìa. Tôi tìm thấy rồi. Đường Đường kinh ngạc nhìn theo. Theo tiếng động nhanh chóng tìm thấy thứ vừa bay đi.
Con ruồi, vừa nãy mình nghe thấy là tiếng của con ruồi. Chính là nó, chính là nó. Thơm quá, thơm quá. Ngấm tận vào trong rồi. Toàn là mùi xì dâu. Con ruồi bay vào đám đông rồi biến mất. Đường đường vẫn có thể nghe thấy tiếng reo hò của nó. Đêm qua nghe hiểu tiếng chuột nói. Thú thật sau một đêm cô ấy vẫn chưa thấy thực tế lắm. Cô ấy cứ ngỡ chỉ là trùng hợp đơn thuần. Hoặc là do cú sốc quá lớn nên sinh ra ảo giác. Nhưng bây giờ tận tai nghe thấy ruồi nói chuyện. Cô ấy xác định rồi, mình đã có bàn tay vàng. Hóa ra xem phim hoạt hình máy kéo ngốc nghếch nhiều. Cũng được nữ thần may mắn chiếu cố. Thức tỉnh dị năng. Thơm thơm thơm, thơm quá đi. Rất nhiều loại mùi xì dâu. Đợi đã. Những người đứng ngoài băng khánh cảnh giới toàn chẳng có ai xách theo thịt tươi vừa mua cả. Tại sao con ruồi đó lại bảo người thấy mùi xì dâu? Con nói cái gì mà ngấm vào rồi? Lại còn có rất nhiều loại. Trong đầu đường đường lóe lên một ý nghĩ đáng sợ. Ánh mắt cũng không tự chủ được mà tìm kiếm theo. Rất nhanh trong đám đông, cô ấy thấy một người đàn ông đội mũ. Người đó rất có thể là kẻ thù ác. Mau đuổi theo, hắn chạy rồi. Cháu thực sự thấy kẻ thù ác rồi sao? Chạy hướng nào rồi? Hướng kia kìa, mau đuổi theo đi. Chết tiệt, chạy mất tiêu rồi. Kẻ thù ác đang ở ngay giữa chúng ta sao? Ôi trời ơi, dọa chết người ta mà. Thật hay giả vậy? Tôi chẳng thấy ai giống kẻ giết người cả. Này ông Vương, ông vừa thấy người chạy kia trông thế nào không? Mọi người bàn tán xôn xao. Phát hiện ra rất ít người chú ý đến kẻ đó. Không nhờ đường đường hét lên một tiếng thì họ chỉ coi đó là người đi xem náo nhiệt như mình thôi. Mà đường đường thì lại vô cùng căng thẳng. Đêm qua hỏi chuột, vẽ ra được chân dung nghi phạm. Vậy hôm nay có phải có thể hỏi rồi? Để có thêm nhiều manh mối không? Cô ấy sờ soạn trên người. Thế mà lại sờ ra bộ kim chỉ chuẩn bị dùng dụng cụ nhọn đâm vào đầu ngón tay một cái. Rất nhanh có giọt xì dâu trồi ra. Ruồi nhỏ ơi, mau lại đây. Mày thích uống xì dâu như thế? Mau lại đây uống đi. Ở đây có xì dâu cực kỳ tươi. Có xì dâu à? Tôi tới đây. Là xì dâu tươi. Đường đường vẩy giọt xì dâu lên tường. Một con ruồi nhỏ cỡ hạt đậu xanh đậu lên trên giọt xì dâu đó. Xì dâu ngọt lịm nha. Xì dâu của người ít ăn đồ ăn rác, nhưng mà không được đậm đặc cho lắm. Xem ra bình thường ít ăn mỡ, thậm chí thịt cũng ăn ít, nhưng vẫn rất ngon. Một giọt xì dâu mà con ruồi này có thể nhận định được nhiều thế sao? Ruồi nhỏ ơi, mày nghe hiểu lời tao nói đúng không? Đột nhiên con ruồi nhỏ im bặt, nằm bẹp trên tường không nói năng gì nữa. Mày không phải đang giả chết đấy chứ? Yên tâm đi, tao sẽ không làm hại mày đâu. Tao chỉ muốn hỏi mày vài câu thôi. Mày trả lời tao. Tao sẽ chuẩn bị cho mày nhiều xì dâu hơn nữa. Hoặc là mật ong. Thịt thối cũng được. Thật không hả? Sẽ cho tôi xì dâu, cho tôi mật ong, còn cho tôi cả thịt thối nữa sao? Tao thề, tao mà lừa mày thì cả đời này tao không phát tài nổi. Vậy chị muốn biết cái gì? Tôi chỉ là một con ruồi nhỏ bé thôi. Biết không nhiều đâu. Vừa nãy mày đậu trên người một người đàn ông đúng không? Mày còn nói trên người hắn có rất nhiều loại mùi xì dâu, đều đã ngấm vào trong rồi. Đúng rồi. Nhưng mà mùi rất nhạt. Hắn rửa sạch rồi. Vẫn không ngon bằng xì dâu của chị. Mày có nhớ hắn mặc gì không? Áo, quần, đúng rồi. Còn có cả mũ nữa. Màu gì thế? Chất liệu là gì? Trên mũ có hoa văn gì không? Áo khoác là ga cất màu đen, bên trong mặc áo phông xám. Quần là quần jean bó màu mực chống mài mòn. Trên mũ không có hoa văn gì hết, cũng là màu đen tuyền luôn. Mày nói ngửi thấy mùi xì dâu. Vậy chủ yếu tập trung ở đâu? Là tay trái đó. Mùi xì dâu đều ở trên đó hết. Thơm lắm. Nhưng mà đều rửa rồi, chẳng ăn được gì cả. Vậy chắc chắn là chưa rửa sạch hẳn. Nếu không con ruồi này sẽ không ngửi thấy. Ngoài mùi xì dâu ra, mày còn ngửi thấy mùi gì khác không? Ví dụ như mùi thuốc lá chẳng hạn. Có, tay trái hắn có mùi thuốc lá.
Trên ngón tay vàng khè luôn. Chắc chắn là đã hút ít nhất 30 năm rồi. Mắt Đường Đường sáng bừng lên. Kẻ thù ác hút thuốc ít nhất 30 năm. Cứ cho là hắn bắt đầu hút từ hồi đầu cấp 2 thì cũng phải trên 40 tuổi. Đúng rồi, trên người hắn còn có một mùi rất lạ. Hơi giống như là... Này, cái thằng danh. Nhị cữu. Tiểu Đường, sao cháu lại ở đây? Con nhìn chằm chằm con ruồi đó làm gì? Có phải đang tìm cơ hội đập chết nó không? Nhị cữu bảo cháu này, đập rồi là phải nhanh. Đánh cho nó không kịp trở tay, cứ chần chừ tìm cơ hội là chỉ có nước nhìn nó bay mất. Đó là nhân chứng của cháu mà. Cháu đang hỏi đến manh mối mấu chốt mà. Cả nhà dành 3 giây mặc niệm cho con ruồi nhỏ. Vâng ạ, nhị cữu. Lần sau cháu sẽ làm như vậy. Thái Thừa Trạch nhìn Đường Đường đang đứng sau băng khánh lại nhìn tòa nhà nơi xảy ra vụ án. Anh dường như đã hiểu ra điều gì. Tiểu Đường, cháu chính là người báo án. Đường Đường gật đầu thừa nhận. Vụ án này của thực không hề đơn giản. Sao cô lại sống ở đây một mình thế? Ngay cả bảo vệ cũng không có. Nguy hiểm quá. Sao không ở nhà? Ở đây gần công ty, tiện đường đi làm, nên tôi chuyển ra ngoài. Lúc này, người đàn ông cao lớn đi đuổi theo người lúc này đã quay lại. Không đuổi kịp, đối phương quá thông thuộc nơi này, lại còn chạy rất nhanh. Anh ta hỏi Đường Đường, có ấn tượng gì về người vừa bỏ chạy không? Đường Đường nói một lèo những gì con ruồi nhỏ nói cho mình, đều kể ra hết. Dương Hằng cùng Thái Thừa Trạch và các cảnh sát khác đều kinh ngạc nhìn cô. Chỉ vừa một lát mà cô đã nhìn rõ rồi sao? Cô chắc chắn chứ? Đây chỉ là suy đoán của tôi. Có áp dụng hay không thì tùy các anh quyết định. Dương Hằng mới vào nghề chưa được 2 năm, không dám tự quyết định. Anh ta tìm cớ ra một bên gọi điện thoại. Tiểu Đường, cô chắc chắn đó là nghi phạm chứ? Đến cả hắn mặc gì cô cũng nhớ rõ thế sao? Còn cả mùi thuốc lá nữa, sao cô biết được? Hút ít nhất là 30 năm rồi. Ba tôi chẳng phải cũng hút thuốc 20-30 năm sao? Đi ngang qua ông ấy là ngửi thấy ngay. Tôi lại rất nhạy cảm với mùi hương, nên đoán thôi. Đường tiểu thư, có thể mời cô về cục một chuyến để xem camera xác định hướng bỏ chạy của người đàn ông đó không? Tôi vừa mới về mà. Làm phiền cô rồi. Đường Đường không thể thoái thác được nữa. Không chỉ nhìn thấy kẻ xử lý đi qua cửa, mà còn vẽ cả chân dung. Vừa rồi còn chỉ người ta hét lớn, nếu hắn đúng là kẻ thù ác thì người bị tác động tiếp theo chính là cô ấy. Được rồi, nếu có thể giúp được các anh. Đường tiểu thư quan sát nhạy bén, chắc chắn sẽ giúp ích được cho chúng tôi. Đường tiểu thư, cô và chú Thái là người thân sao? Thấy chú ấy rất quan tâm cô. Chú ấy là anh họ của mẹ tôi. Chú Thái tính tình rất cứng nhắc, chỉ biết có pháp luật, đúng là đúng, sai là sai, không biết linh động. Đường Đường đã hiểu ra ẩn ý rồi. Đây là đang nói nhị cữu của cô tuyệt đối không bao che cho tội phạm, thậm chí còn có thể đại nghĩa diệt thân. Những lời này là đội trưởng Trương bảo anh nói sao? Đâu có đâu. Tôi chỉ tán gẫu với Đường tiểu thư chút thôi. Nếu có gì không đúng thì cô đừng để bụng. Đường Đường một tiếng, không nói gì thêm nữa. Đường tiểu thư, cô xem có phải hắn không? Là hắn, đó là góc khuất của camera. Vào sâu hơn nữa thì không có camera nữa rồi, không thể tiếp tục truy vết hành tung của hắn. Vậy camera gần đó thì sao? Anh đã trích xuất xem chưa? Trước khi các anh đến tôi đã tìm rồi. Loại trừ được một lối ra, những lối còn lại cần thêm thời gian. Chúng tôi sẽ xem cùng cô. Đường Đường lặng lặng ngồi xuống. Thế này là không cho cô cơ hội từ chối luôn. Cứ thế xem camera suốt mấy tiếng đồng hồ, chẳng thấy bóng dáng nào khác với mô tả của Đường Đường. Chẳng lẽ hắn biến thành rồi bay đi rồi sao? Câu nói này khiến mọi người đều nhìn về phía Đường Đường. Dù có áp lực, nhưng dưới sự huấn luyện của vị quản lý hói đầu kia, chút chuyện này chẳng là gì cả. Tôi thực sự đã thấy một người như vậy. Bắt vấn đề là bây giờ không chỉ camera không quay được, mà người trong tranh cũng không có cư dân nào từng thấy. Không thể trùng hợp đến mức chỉ mình cô thấy được chứ. Nghe câu trả lời như vậy, Đường Đường thực sự tức giận.
Tôi đã cung cấp chân dung, cũng đã cung cấp không ít manh mối. Bây giờ còn phối hợp với công việc của các anh. Cả đêm không ngủ để theo dõi camera. Kết quả lại bị các anh thẩm vấn như nghi phạm vậy. Đang làm cái gì thế? Từng người một ngồi đây tán dóc à? Không điều tra án nữa đúng không? Người đóng thuế trả lương để các anh ngồi đây làm việc lề mề thế à? Trước đó bất kể là đang ngồi hay đang đứng, các cảnh sát đều lần lượt trở về vị trí, ngồi ngay ngắn, vô cùng nghiêm túc xem hồ sơ, nhìn máy tính. Đội trưởng Trương, những gì có thể làm tôi đều làm rồi. Tôi có thể về được chưa? Đường tiểu thư, tôi đều nghe nói rồi. Đa tạ những manh mối cô cung cấp, đã giúp ích rất nhiều cho việc phá án của chúng tôi. Chờ khi vụ án kết thúc, tôi nhất định sẽ xin cho cô giải thưởng công dân ưu tú. Có tiền thưởng không? Nếu đường tiểu thư có thể cung cấp manh mối cực kỳ quan trọng, giúp chúng tôi bắt được hắn, vậy thì đường tiểu thư, cô có thể nhận được 300.000 tiền thưởng từ cục thành phố. 300.000. Anh nói là sẽ cho 300.000 chứ không phải 300 hay 3.000. Là 300.000 đó Trương Nhạc Lâm. Lần đầu thấy cảm xúc của Đường thay đổi lớn như vậy, lại còn là vì biết được số tiền thưởng. Anh bỗng thấy hơi buồn cười. Đúng vậy, nhưng phải là manh mối mấu chốt giúp chúng tôi bắt được hung thủ. Cứ thế Đường lại một lần nữa từ đồn cảnh sát trở về, còn mua một con vịt quay vốn không nỡ ăn, và một hũ mật ong lớn, cùng một đống bánh quy nhỏ. Đang định bụng tìm cách tìm hai con chuột nhỏ kia, ai ngờ chúng đã đợi cô ở phòng khách. Chị cuối cùng cũng về rồi. Chị mua đồ gì ngon thế? Em cứ tưởng chị nói lời không giữ lời. Sẽ không về nữa chứ? Chị con người, chị không sao chứ? Sao mãi mà không thấy về nhà vậy? Đói chưa? Các em ăn trước đi. Chuột đen không khách khí, ôm lấy đùi vịt mà gặm. Chuột xám thì học theo phép lịch sự của con người nói lời cảm ơn. Tiểu thôi, em cảm ơn cái gì mà cảm ơn? Đây đều là những thứ chúng ta xứng đáng được nhận. Bắt chúng ta cũng đã làm gì đâu. Chuột đen định mắng tiếp thì Đường lên tiếng. Cảm ơn cũng được, không cảm ơn cũng không sao. Đây đúng là những gì các em xứng đáng có. Vừa mới ra lò chưa lâu đâu, vẫn còn nóng hổi đây này. Ăn lúc nóng đi, nguội sẽ không ngon đâu. Lúc này chuột đen lại không ăn nữa mà nhìn chằm chằm Đường. Không phải là chị lại muốn tụi em giúp cái gì đó đấy chứ? Chị muốn tìm kẻ xử lý. Các em đi cùng chị ra ngoài hỏi thăm những con chuột khác trên đoạn đường này. Cái tên to xác đó à? Chị con người, hắn ta nguy hiểm lắm. Đừng đi tìm hắn. Đừng đi tìm hắn mà. Càng nói càng sợ. Nó cuống quýt chạy quanh tại chỗ. Tiểu thối, đừng say nữa. Anh hoa mắt quá rồi đây này. Đại, hay mình bảo chị con người đừng đi có được không? Em không muốn sao đầu của chị con người cũng bị chảy tào phở ra ngoài đâu. Một con tên Đại, một con tên Tiểu, cũng khá đáng yêu. Tiểu, em không cần lo lắng. Chị chỉ muốn tìm xem ở những nơi không có camera, kẻ xử lý đó đã chạy đi hướng nào. Khi nào xác định được vị trí thì sẽ báo cảnh sát. Chị sẽ không để em và Đại gặp nguy hiểm đâu. Nửa câu sau cô nhìn chuột đen mà nói. Hắc Đại đang do dự. Cô Tiểu vừa sợ nguy hiểm lại vừa ham ăn, cộng thêm việc thích Đường dịu dàng như vậy, không nhịn được mà khuyên chuột anh. Cái gã to xác nguy hiểm đó, con từng nhìn chằm chằm vào cửa sổ nhà chị con người đấy. Bắt được kẻ xử lý thì chị con người mới không sao được. Chúng ta giúp chị ấy đi. Em nói cái gì? Kẻ xử lý đó còn nhìn chằm chằm vào cửa sổ nhà tôi sao? Vâng, lúc đó em nhìn rất rõ mà. Sợ chưa? Cái gã to xác nguy hiểm đó cũng nhắm vào chị rồi. Chị vẫn muốn đi tìm hắn sao? Vậy thì tôi càng phải nhanh chóng tìm được hắn. Muốn tụi em giúp cũng được, nhưng một cái đùi vịt thì không được đâu. Ít nhất là một con vịt quay, không, 2 con vịt quay. Em và Tiểu mỗi đứa một con. 2 con vịt quay không thành vấn đề. 4 con thì đã là gì? Nếu nhận được 300.000 kia thì mua cho mỗi đứa 100 con vịt quay cũng được. Đường lấy ba lô ra, lại xé thêm mấy gói bánh quy ném vào trong, rồi bảo 2 con chuột lương chui vào. Lát nữa ra ngoài các em cứ ở trong này ăn bánh.
Khi nào chị gọi thì mới được ra ngoài. Lúc khác tuyệt đối không được lộ mặt. Có tiền lệ của con ruồi nhỏ rồi. Cô không dám để người khác thấy người đưa tin của mình nữa. Ruồi thì có thể phẩy tay cho bay đi là xong. Nhưng chuột thì chắc chắn sẽ bị tác động cho đăng xuất. Đường đường theo ký ức đi đến con hẻm nơi kẻ xử lý mất dầu. Đại đại, tiểu tiểu. Đến lượt các em ra trận rồi. Chuột lưng chui ra từ túi vải. Cẩn thận hít hà đánh hơi. Hắc đại đại kinh ngạc nói: sao chị lại đưa tụi em đến địa bàn của chú họ em thế này? Vậy em có thể đi hỏi chú họ em một chút không? Chị không hỏi không đâu. Có thù lao mà. Hắc đại đại đương nhiên đã thấy đống đồ ăn mà đường đường mang theo khi ra khỏi cửa. Nó gật đầu rồi dặn dò Khôi tiểu tiểu: em cứ ở lại đây. Chú họ em và bọn họ không thích chuột lạ đâu. Hắc đại đại thoăn thoắt biến mất. Đợi chuột cũng hơi buồn chán, đường đường bèn hỏi Khôi tiểu tiểu xem quan hệ của hai đứa là gì. Đại đại là đại ca mà em nhận. Mẹ em bị tác động cho đăng xuất. Cả ở anh chị em cũng đăng xuất vì đói. Chỉ còn mình em sống sót. Là đại đại mang đồ ăn về cứu sống và nuôi em lớn. Đời này em biết ơn đại đại nhất. Các em là được 2 cái. Em và đại đại đều là đực. Nếu là một đực một cái thì đúng là kịch bản nuôi từ bé rồi. Nhưng 2 đực dường như cũng không tệ. Đường đường cảm thán khả năng thích nghi của mình thật mạnh. Cách đây không lâu còn phiền lòng vì chuột gặm đồ đạc, giờ đã bắt đầu đẩy thuyền cho chuột rồi. Đang nghĩ ngợi thì Hắc đại đại dẫn theo một con chuột cống to gấp đôi nó quay về. Dù đã ở chung với chuột lương một thời gian, không còn bài trừ như trước, nhưng đột ngột nhìn thấy đường đường vẫn khiến nó sợ đến run rẩy. Trợn mắt nhìn chân chân không dám chớp. Đồ phản bội này, ngươi thật sự cấu kết với con người à? Ngươi quên đại gia nhị nãi bọn họ bay màu thế nào rồi sao? Ta cắn chết ngươi. Thả đại đại ra. Không được cắn anh ấy. Mau thả anh ấy ra. Hắc đại đại dường như biết mình đuổi lý nên không phản kháng, chỉ vừa né tránh vừa giải thích. Ngươi nghe ta nói đã. Người này chưa từng tác động chuột bao giờ, còn mua đồ cho chúng ta nữa. Ngươi cứ nghe cô ấy nói xong đã, rồi xem có đồng ý hay không. Tiểu tiểu em đừng qua đây, cẩn thận nó cắn em đấy. Cuối cùng sau khi trên người Hắc đại đại bị trụi mất mấy mảng lông, con chuột lớn kia mới dừng lại. Phi phi phi, lông dính hơi người hôi thối chết đi được. Hắc đại đại cũng chẳng vừa, chuột cũng có lòng tự trọng chứ. Nó hừ mạnh một tiếng rồi nói: ngươi rõ ràng là đang ghen tị với ta. Đây rõ ràng là mùi vị quay, thấm nức nở. Hôi chỗ nào mà hôi? Khôi tiểu tiểu thấy Hắc đại đại bị thương, sụt sịt phụ họa theo. Đúng vậy, đúng vậy. Chị con người tốt lắm, cho tụi em ăn đùi vịt và bánh quy. Vốn dĩ còn định cho cả chú họ nữa. Kết quả sao chú vừa lên đã cắn người ta thế? Con chuột lớn xa sầm mặt không nói gì. Hắc đại đại bất lực giải thích: anh ấy không phải chú họ của em, là anh họ của em. Chú họ em cách đây không lâu bị bà chuột làm cho hẹo rồi. Đường đường cuối cùng cũng biết tại sao con chuột lớn này lại thù ghét con người như vậy. Cô lấy từ trong túi ra một miếng thịt vịt quay. Tôi là đường đường. Tôi có thể nghe hiểu các bạn nói gì. Tôi đến đây là để tìm một kẻ xử lý liên hoàn. Chỉ cần bạn cung cấp manh mối cho tôi sẽ cho bạn vịt quay. Còn có cả bánh quy nữa. Con chuột lớn kinh ngạc nhìn Hắc đại đại. Cô ta thật sự nghe hiểu chúng ta nói gì sao? Ta lừa ngươi làm gì? Thì cũng vẫn là con người thôi. Hơn nữa, ai thèm một miếng vịt quay với mấy gói bánh quy chứ? Vậy bạn muốn cái gì? Mê mơ, đầu lợn. Ta muốn một cái đầu lợn thật lớn, loại kho, không cay nhé. Bạn ăn hết được không? Ta ăn một miếng nhả một miếng. Ngươi quản ta có ăn hết hay không làm gì? Hắc đại đại vẫn thiên vị đường đường hơn. Hay có thể nói là nó giúp lý chứ không giúp thân. Chuột ở đây không chỉ có mình ngươi. Không nhất thiết phải hỏi ngươi. Địa bàn của ta, không có cái gật đầu của ta thì ngươi hỏi được ai? Ai dám trả lời ngươi chứ? Hắc đại đại biến sắc, khó xử nhìn về phía đường đường. Tôi đồng ý với bạn. Đợi mọi chuyện kết thúc, tôi sẽ mua một cái đầu lợn kho không cay cho bạn, được chứ? Con chuột lớn dường như rất thích sự ngoan ngoãn này của đường đường. Các người muốn tìm người như thế nào? Đường đường mô tả lại cách ăn mặc của người đó một lần.
lại lấy ra một bức chân dung khác. Vẽ kẻ xử lý mà cô đã chuẩn bị cho nó xem, chính là hắn. Tối qua hắn vừa mới tác động người xong, trên người chắc chắn có mùi xì dầu rất nồng. Con chuột lớn nhìn bức tranh một hồi, không nói lời nào mà chạy đi luôn. Yên tâm, anh họ tôi nói lời giữ lời. Chắc là đi hỏi những con chuột khác rồi. Khôi Tiểu Tiểu thì dùng móng vuốt nhỏ vuốt ve phần lông bị trụi của Hắc Đại Đại. Đại Đại, có đau lắm không? Chỉ cần có mấy cái thôi mà. Đó dù sao cũng là anh họ ta. Không thực sự hạ thủ đâu. Anh họ thật là dữ quá đi. Dù thế nào cũng không được cắn chuột chứ. Đường thấy Hắc Đại Đại nhìn nỗi buồn của Khôi Tiểu Tiểu, cảm xúc vô cùng không nỡ, nhưng lại không biết nên an ủi thế nào. Ngược lại bản thân thấy đói hơn, cô xé 2 gói bánh quy nhỏ, vừa ăn vừa đợi. Trên người Đại Đại không thấy xi dâu, chắc là không sao đâu. Tiểu Tiểu, em yên tâm đi. Đại thừa ca ở đây thực sự có tiếng nói không nhỏ. Chưa đầy 10 phút, nó đã dẫn theo 2 con chuột nhỏ quay lại. Cho bọn chúng xem đi. Hình như bọn chúng đã thấy một người như vậy. Đường vội vàng ngồi xổm xuống, đưa bức chân dung ra phía trước. 2 con chuột nhỏ lại hoàn toàn không có gan lớn như đại thừa ca. Vù một cái chạy biến ra núp sau lưng đại thừa ca. Sợ cái gì chứ? Chẳng lẽ cô ta có thể ăn thịt các ngươi được sao? Đại thừa ca, cô út của em nói ở cái nơi quảng gì đó. Ngươi ở đó thực sự ăn thịt chuột chúng mình đấy. Có xem không? Không xem ta ăn thịt người trước. 2 con chuột nhỏ sợ chết khiếp, lập tức lạch bạch chạy đến trước bức tranh nhìn một hồi, rồi đồng loạt gật đầu. Là hắn, chính là hắn. Tối qua em thấy hắn đi về phía này. Không dữ lắm, sợ chết chuột rồi. Cô út của em nói, chỉ có người đã từng tác động người khác mới đáng sợ như thế. Vừa rồi còn không chỉ một người, phải xử lý rất nhiều người rồi. Sau khi rời khỏi con hẻm người đó đã đi đâu? Hắn chỉ đơn thuần đi ngang qua thôi sao? Hay còn làm gì khác không? 2 con chuột nhỏ nhìn về phía đại thừa ca. Đại thừa ca gật đầu một cái. Đi về phía bên phải đó. Chị họ em ở bên kia còn nói với em. Hắn đi rất nhanh, cứ thế đi thẳng không dừng lại. Đúng rồi, trên người hắn rơi ra một tấm nhựa, nhưng rất nhanh đã nhặt lên rồi đi tiếp. Lần này không đợi đường lên tiếng, đại thừa ca đã nói, dẫn tụi ta đi tìm chị họ ngươi, hỏi cho rõ xem người đó tiếp theo đi hướng nào. Đường có chút bất ngờ. Cô thấy nó vừa lên đã cắn Hắc Đại Đại, lại căm ghét con người, tính tình không tốt, lại còn mở miệng đòi một cái đầu lợn lớn làm thù lao. Cứ ngỡ nó sẽ lấy cớ không phải địa bàn của mình để không tiếp tục giúp nữa. Không ngờ nó lại quản đến cùng. Biết đâu chừng sẽ giúp cô tìm đến khi thấy kẻ xử lý mới thôi. Đường lấy thịt vịt quay và bánh quy ra, làm 2 con chuột nhỏ thèm thuồng, nhưng vẫn phải nhìn. Đại thừa ca được sự đồng ý mới dám ăn. Tiểu Tạ, ngươi ăn xong thì dẫn đường. Tiểu Hữu, ngươi có thể về rồi. Đường bảo Hắc Đại Đại và Khôi Tiểu Tiểu chui vào túi vải trước. Vốn dĩ cũng muốn bảo đại thừa ca vào cùng. Ai thèm vào cái lồng vải đó của cô chứ? Cô coi ta là loại chuột gì? Có chút đoạn đường này mà còn cần cô xách đi sao? Ai thèm cái lòng tốt thối tha của con người thối tha các người chứ? Anh họ, trong túi chị con người có bánh quy. Thơm lắm, ăn xong chưa? Ăn xong thì dẫn đường đi. Tiểu Tả nhanh chóng gặm hết miếng thịt vịt. Còn bánh quy, nó nhờ Tiểu Hữu mang về giúp. Được rồi, đại thừa ca đi theo em hướng này. Bọn họ chạy từ con hẻm này sang con hẻm khác. Người đó ra khỏi công viên là đi ra đường lớn rồi. Em chỉ biết sau khi hắn băng qua đèn xanh đèn đỏ thì rẽ phải. Còn đi đâu nữa thì em không biết ạ. Cảm ơn nhé. Con chuột ngậm lấy thịt vịt quay rồi chạy mất. Con người thối tha. Khu chung cư đằng kia sạch sẽ lắm, không có mấy con chuột đâu. Ta cũng không quen con chuột nào ở đó, lại còn là ban ngày nữa, càng khó tìm được con chuột nào từng thấy kẻ mà cô muốn tìm. Bạn đã giúp ích rất nhiều rồi. Đợi kết thúc tôi sẽ mua đầu lợn kho cho bạn. Nhớ lấy lời cô nói đấy. Nếu không ta sẽ dẫn đàn em đến nhà cô, ăn sạch sành xanh những gì có thể ăn được trong nhà cô. Khôi Tiểu Tiểu nghe vậy định nói chị con người vẫn còn nghèo lắm. Nhà cửa chống huếch chống hoác, có đến cũng chẳng có gì mà ăn. Nhưng chị con người hình như không thích bị nói là nghèo, nên nó chỉ lặng lặng gặm bánh quy. Tiễn đại thừa ca đi. Đường ngẩng đầu nhìn camera bên đường.
Đội trưởng Trương, tôi có manh mối cực kỳ quan trọng cần cung cấp. Đường Đường lại một lần nữa đến đồn cảnh sát. Chưa đầy 24 tiếng mà đã đến 3 lần. Còn nhiều hơn cả 22 năm trước cộng lại. Đường tiểu thư, mê mơ, nhanh vậy đã có manh mối rồi sao? Có phải cô nhớ ra điều gì không? Tôi đã đi qua con hẻm đó một lần. Cảm nhận được khí tức thèm si dâu còn sót lại của hắn. Dựa theo suy luận về lộ trình khả thi nhất, đại khái đã vẽ ra được sơ đồ bỏ chạy của hắn. Được rồi, lý do bịa ra nghe rất vô lý. Nhưng cô đã nói rồi, đó chỉ là một loại cảm giác, chứ không phải thực sự nghe hiểu tiếng chuột nói. Trương Nhạc Lâm im lặng, cảm nhận được khí tức thèm si dâu. Còn vẽ luôn cả sơ đồ bỏ chạy ra nữa. Đường tiểu thư, cô không đùa đấy chứ? Đường Đường giữ bình tĩnh, từ trong túi áo lấy ra một tờ giấy. Những đường nét đơn giản, nhưng những địa điểm mấu chốt đều ghi chú tên đường phố. Trương Nhạc Lâm đón lấy, hoàn toàn không biết nên dùng biểu cảm gì. Đường tiểu thư, cô chắc chắn chứ? Các anh có thể dựa theo lộ trình này kiểm tra lại camera ban ngày một lần, rồi kiểm tra lại ban đêm, khoảng thời gian kẻ xử lý rời đi sau khi tác động. Vẻ mặt của Trương Nhạc Lâm tức khắc trở nên nghiêm nghị. Được, tôi sẽ cho người. Lời còn chưa dứt, hành lang đã vang lên tiếng bước chân dồn dập. Khá nhiều người đi vào. Đội trưởng Vương, anh đến rồi. Đi đầu là một người đàn ông trung niên lớn hơn Trương Nhạc Lâm 7-8 tuổi. Anh ta không cảm xúc gật đầu một cái, rồi nói, nghe nói các anh có manh mối mấu chốt rồi. Đội trưởng Vương, tôi đang định cho người đi kiểm tra camera. Chắc là sẽ sớm có kết quả thôi. Đội trưởng Trương, anh vào ngành cũng gần 30 năm rồi nhỉ? Sao làm việc vẫn còn hồ đồ như vậy? Chẳng cần biết tin tức từ đâu tới đều tin theo sái cổ. Thế này chẳng phải lãng phí lực lượng cảnh sát, lãng phí thời gian sao? Khi nghe Đường Đường nói cảm nhận được khí tức xử lý của hung thủ, đây chẳng phải là đang đùa giỡn với anh ta sao? Vương Nhất Phong vừa định nổi cáu, Đường Đường liền giơ tay lên, dường như có chút ngại ngùng. Tôi nghe điện thoại một lát. Các anh cứ tiếp tục đi. Có chuyện gì không? Tao là mẹ mày đây. Phải có chuyện mới được gọi điện cho mày à? Đó là thái độ gì hả? Lại còn thấy phiền phức với tao rồi. Khóe miệng Đường Đường hiện lên một nụ cười giễu cợt. Có chuyện mới gọi cho cô. Lúc không có chuyện thì thích đi đâu thì đi. Đây là lại đến để đòi tiền rồi. Mỗi tháng bà ta chỉ để lại cho cô 500 tệ, còn lại đều đem cho em trai tiêu xài hết. Mà cô chỉ cần nói một câu không hay về em trai là sẽ nhận lại sự mắng chửi trực tiếp và khó nghe hơn. Mỗi lần bị chỉ trích vô cớ như vậy, trong lòng anh ấy vẫn thấy khó chịu, có nỗi buồn và cả sự uất ức. Đây mới là lý do khiến anh đi làm 1 năm mà vẫn nghèo như vậy. Cho nên cho đến tận hôm nay, anh ấy vẫn chưa từng quay lại cái nơi gọi là nhà đó. Đường Đường, con đừng có giả điếc. Những gì mẹ vừa nói con có nghe thấy không hả? Phải đợi mẹ tức đến mức đăng xuất rồi con mới vừa lòng phải không? Số mạng của tôi sao mà khổ thế này, lại nuôi lớn một đứa vô ơn như thế. Mẹ, con hiện đang ở đồn cảnh sát. 2 chữ đồn cảnh sát quả nhiên đã chạm đến dây thần kinh của chú Mạn Ngưng. Bà ấy không nói thêm lời nào mà lập tức cúp máy. Đường tiểu thư, Trương Nhạc Lâm đi tới, gương mặt lộ rõ vẻ bất lực. Đường Đường, trong lòng tôi vẫn thấy lo, không được sao? Tôi đã cố gắng thuyết phục đội trưởng Vương rồi. Anh ấy đồng ý cho tôi tìm vài người để chi tra theo manh mối này. Thái Văn Oánh nhìn về phía Đường Đường, dường như mang theo chút không hài lòng vì đối phương mà đội trưởng của mình bị mắng. Dù vậy, nhưng 4 người vẫn túc trực bên máy tính, chăm chú nhìn vào màn hình suốt 2-3 tiếng đồng hồ. Cơn để nguội ngắt cũng không có thời gian ăn. Cuối cùng họ đã tìm thấy. Thảo nào ban ngày không tìm ra được. Nghi phạm này cư nhiên đã thay đổi trang phục suốt dọc đường. Nếu không nhờ Đường tiểu thư nhận ra qua vóc dáng thì chúng tôi lại bỏ lỡ mất rồi. Đi xin lệnh bắt giữ đi. Ngày đêm nay, tôi muốn thấy nghi phạm được đưa về cục của chúng ta. Đường Đường mong đợi kết quả bắt giữ hơn bất cứ ai. Đó chính là 30 vạn tệ đấy. Nên cô không rời đi, mà ở lại đồn cảnh sát, đợi tận mắt nhìn thấy 30 vạn của mình bị bắt quy án. Không lâu sau, Thái Văn Oánh và Dương Hằng dẫn một người đàn ông trung niên bị còng tay tiến lên. Gương mặt đó giống hệt bức chân dung cô đã vẽ. Khắc Đại Đại và Khôi Tiểu Tiểu cũng bám chặt túi áo, thò cái đầu nhỏ ra nhìn người đàn ông này. Cái tên to xác nguy hiểm đó. Hắn bị bắt rồi. Hắn đang đi tới kia. Làm chú sợ muốn hẹo luôn rồi.
Đường Đường cũng sợ, đây là lần đầu cô mặt đối mặt với đối phương. Hắn cứ thế đi thẳng tới. Cô biết một khi hung thủ có cơ hội, người đầu tiên hắn muốn tác động chính là cô. Mày nhìn bậy bạ cái gì đó, tao nói cho mày biết. Nếu mày không thành thật khai báo, thì sẽ có cách xử lý mày tốt nhất. Tôi bị oan. Tôi không tác động ai cả. Nếu để tôi biết kẻ nào đã vu oan cho mình, tôi có lẽ sẽ thực sự tác động kẻ đó đấy. Chuyện vẫn chưa kết thúc, vì bằng chứng phạm tội của hung thủ vẫn chưa được tìm thấy. Nếu hung thủ không thể bị đền tội trước pháp luật, thì người đầu tiên bị xử lý sẽ là Đường Đường. Tôi bị oan. Tôi không tác động người. Nếu để tôi biết kẻ nào đã vu oan cho mình, tôi có lẽ sẽ thực sự tác động kẻ đó. Trước mặt chúng tôi mà dám nói những lời này, mày thật sự không coi chúng tôi ra gì đúng không? Tên đê tiện bị đưa vào trong. Trương Nhạc Lâm nói, không làm cô sợ chứ? Để tôi bảo người đưa cô về trước nhé. Vất vả rồi, Đường Đường không từ chối. Hung thủ đã bị bắt, ít nhất đêm nay cô có thể ngủ ngon. Tiếc là cô đã đánh giá cao chính mình. Đêm đó cô liên tục gặp ác mộng, không ngừng nghỉ mơ thấy người đàn ông đó dùng đủ mọi thủ đoạn để tác động mình. Dùng dụng cụ chém heo, dùng búa sắt đập heo, dùng xe cán heo, đúng là đủ mọi kiểu đăng xuất. Đường Đường không yên tâm. Ngày hôm sau lại xin nghỉ để đến đồn cảnh sát. Cảnh sát Dương, Đường tiểu thư. Sao cô lại đến đồn cảnh sát nữa rồi? Tôi muốn biết tiến độ điều tra vụ án thế nào. Đã xác định hắn chính là hung thủ chưa? Hắn sẽ bị kết án chứ? Sẽ không bị thả đi đâu nhỉ? Hasi, ngoài đoạn camera giám sát đó ra, vẫn chưa có thêm bằng chứng hữu hiệu nào khác. Nhà của hắn cũng không tra ra được gì sao? Hắn đã tác động người, không thể nào không để lại chút dấu vết nào được. Dương Hằng ủ rũ cúi đầu, thì chính là không tìm thấy bằng chứng đấy thôi. Nếu không thì cũng chẳng phải giàu dĩ thế này. Đường tiểu thư, tôi phải đến nhà nghi phạm một chuyến. Hy vọng có thể tìm thấy gì đó. Không nói chuyện với cô nữa nhé. Đợi đã, cảnh sát Dương. Tôi có thể đi cùng anh không? Đường tiểu thư, như vậy không đúng quy định. Cô chỉ là một công dân bình thường. 4 chữ này không thể thốt ra lời. Anh ấy đi ra góc gọi một cuộc điện thoại. Đường tiểu thư, cô có thể đi cùng tôi với tư cách nhân chứng đặc biệt. Nhưng đến đó tuyệt đối không được chạm vào bất cứ thứ gì. Mọi chuyện phải nghe theo sự chỉ đạo của tôi. Được, đến nhà hung thủ. Sạch sẽ và ngăn nắp đúng như cô dự đoán. Trên bàn không có thức ăn thừa hay túi rác nào cả. Tôi có thể vào bếp xem một chút không? Dương Hằng gật đầu. Vừa lúc có nhân viên cảnh sát đến hỏi chuyện anh ấy. Thế là anh ấy dặn Đường Đường đừng chạm lung tung vào đồ vật, mà không đi theo cùng. Lúc này cái cha, sao lại có người đến nữa thế này? Sợi tóc đó tôi vẫn chưa ăn xong mà. Đi mau đi, tôi sắp đói hẹo rồi, tôi muốn ăn đồ ăn. Lẽ ra mình nên nghe lời biểu tỷ. Đừng có ở lại đây nữa. Chẳng có cái gì ngon để ăn cả. Hừ. Tiếng nói đột ngột truyền đến như của một bé gái 2-3 tuổi. Lúc khóc nghe thật đáng yêu, lại cũng thật đáng thương, nhưng tuyệt đối không phải là bé gái. Đường Đường trong lòng vui mừng, thấy Dương Hằng vẫn đang nói chuyện với người bên ngoài. Cô cúi người nói khẽ, Tiểu Oánh Oánh, hay là Tiểu Thử Thử nhỉ? Tôi có đồ ăn ngon đây. Bạn có muốn ăn không? Là bánh quy nhỏ rất thơm đó nhé. Từ khi biết mình có thể hỏi các nhân chứng đặc biệt, trên người cô luôn mang theo đồ ăn. Mau lại đây ăn đi nào. Chẳng phải bạn đang đói hẹo rồi sao? Đây là bánh quy nhỏ vừa thơm vừa ngọt đó. Nhiều thế này cho bạn hết đấy. Nếu không đủ thì tôi vẫn còn. Có lẽ do mùi vị quá thơm, hoặc có lẽ do quá đói. Phía sau tủ lạnh có tiếng động. Thò ra trước tiên là 2 cái râu. Đường Đường tay run lên, suýt chút nữa không cầm chắc miếng bánh quy. Bạn là Gián sao? Cô là đồ ngốc à? Tôi không phải Gián thì là cái gì? Lúc này con Gián không phải đang giễu cợt Đường Đường, mà là đang nghiêm túc hỏi lại. Đường Đường cũng phản ứng lại là lời mình nói quá ngớ ngẩn. Cô nặn ra một nụ cười. Bạn đói lắm phải không? Miếng bánh quy này là của bạn đó, bạn ăn đi. Tiểu Gián mặc dù bụng rất đói, nhưng vẫn không nhúc nhích, cứ nhìn chằm chằm vào Đường Đường. Có phải mình thực sự sắp bị đói hẹo rồi không? Sao lại có thể giao tiếp được với con người thế này? Bạn mà còn không ăn, biết đâu sẽ bị đói hẹo thật đấy. Xem ra là thật rồi, mình sắp mất rồi. Cứ nhiên lại xuất hiện ảo giác.
Có người có thể hiểu lời mình nói, lại còn cho mình bánh quy ăn. Thôi bỏ đi, dù có hẹo cũng không muốn làm con quỷ đói. Nó tự chấp nhận số phận không từ chối nữa, tiến lên gặm bánh quy ăn lừng dạ. Đầu óc đã tỉnh táo hơn, nó bỗng nhiên dừng lại, ngẩng đầu nhìn về phía trước, vật thể khổng lồ kia, có người. Tiểu Gián chạy biến ngay vào sau tủ lạnh ê ra. Cuộc hỏi han trước đó quá dễ dàng, khiến cô quên mất lũ chuột rồi. Và Gián sợ con người đến mức nào. Cô không bỏ cuộc, đẩy miếng bánh quy vào sâu hơn một chút. Tôi không có ác ý với bạn đâu. Nếu không thì lúc nãy khi bạn ăn bánh quy, tôi đã tác động vật lý bạn rồi. Tôi chỉ muốn hỏi bạn vài chuyện thôi. Tiểu Gián dường như bị sự chân thành của Đường Đường làm cảm động, lại thò hai cái râu dài ra. Thật không? Cô sẽ không tác động tôi mà còn cho tôi ăn bánh quy chứ? Tôi mà lừa bạn thì cả đời này tôi không phát tài được. Và kiếp sau sẽ biến thành phân rán. Kiếp sau còn biến thành phân rán nữa cơ à? Tiểu Gián cuối cùng cũng hài lòng, đi ra bò lên miếng bánh quy thơm ngọt. Ngon quá, ngon quá. Cô muốn hỏi tôi chuyện gì thế? Ngon quá, ngon quá. Bạn ở đây bao lâu rồi? Có hiểu rõ người sống ở đây không? Tôi ở đây được nửa năm rồi. Hắn ta sạch sẽ quá mức làm tôi sắp đói hẹo rồi đây này. May mà hắn thích sụng tóc và có gầu. Tôi mới có cái ăn để không bị hẹo. Tối hôm trước khi hắn quay về, có phải trên người có mùi xì dâu không? Không có mà, Hêm, Đường Đường ngẩn ra. Sao có thể chứ, bạn chắc không? Hay là bạn ở xa quá nên không ngửi thấy? Buổi tối tôi bò lên giường ăn cẩu hắn rụng ra, không hề ngửi thấy mùi xì dâu nào cả. Hắn tắm rồi, nên bạn mới không ngửi thấy. Không có đâu nhé. Hắn về đến nơi là cởi quần áo leo lên giường ngủ luôn, không có tắm rửa gì hết. Đường Đường ngày càng hoang mang. Không có mùi xì dâu lại không tắm rửa. Không lẽ nào hung thủ đã đến nơi khác tắm rửa, thay quần áo rồi mới về nhà sao? Đợi đã. Chuyện này không phải là không có khả năng. Nếu có nơi để tắm rửa thay đồ, thì nhất định là ở trong tòa nhà này. Bạn có biết người sống ở đây, ngoài nhà mình ra, còn hay đi đâu khác trong tòa nhà này không? Vừa hỏi ra cô đã thấy quá vô lý. Đối phương là một con gián sắp đói, hẹo mà còn không chịu rời đi. Sao có thể biết được hành tung của hung thủ trong tòa nhà chứ? Biết chứ, hắn ở tầng trên, còn đang nói dở. Sau lưng Đường Đường truyền đến một tiếng quát chói tai. Sao lại có gián ở đây thế này? Tiểu thư cô đừng động đậy, để tôi dẫm hẹo nó. Ký ức về việc Tiểu Oánh Oánh vô tội bị đập hẹo đó lại hiện ra trong tâm trí Đường Đường. Cô quay người ôm lấy cái chân đang định hạ xuống của Dương Hằng. Đừng! Tiếng động lần này làm con rắn nhỏ sợ hãi nhanh chóng trốn vào sau tủ lạnh. Vừa rồi không phải cô định cho rắn ăn đấy chứ? Sở thích gì kỳ cục vậy? Đường Đường lại bắt đầu biện minh một cách vô lý. Đó là bánh quy của tôi, chẳng qua là không cẩn thận làm rơi xuống đất thôi. Con rắn đó đã bỏ qua rồi, tôi cũng chẳng thể nhặt lên ăn tiếp được. Đã bảo cô đừng chạm vào đồ vật ở đây, chính là sợ làm hỏng bằng chứng. Sao cô còn ăn uống ở đây nữa? Xin lỗi, nhưng vừa rồi tôi chợt nghĩ ra một manh mối rất quan trọng. Cái gì? Vết xì dâu trên người hung thủ sau khi tác động người rồi về nhà. Cho dù có tắm rửa thì cũng phải phát hiện được phản ứng của xì dâu ở miệng cống thoát nước. Nhưng hoàn toàn không có chút nào, chứng tỏ hắn đã tắm rửa ở nơi khác, thậm chí là đã thay quần áo rồi. Dương Hằng vừa định nói, nhưng lại cảm thấy có gì đó sai sai. Này, cô có thể buông chân tôi ra được không? Ý tưởng cô đưa ra rất có khả năng. Tôi sẽ cử người đi kiểm tra. Đường Đường biết có một cách nhanh hơn, chính là cái cớ sát lục khí tức vô lý của cô. Cô nói, để tôi cảm nhận một chút sát lục khí tức của hung thủ, có lẽ sẽ sớm tìm ra thôi. Hắn còn từng ở đâu trong tòa nhà này nữa. Đội trưởng nói không sai, Đường Đường nhạy bén và thông minh, nhưng dường như trạng thái tinh thần không được tốt lắm. Vậy cô cứ đứng đó cảm nhận cho kỹ đi, tôi đi sắp xếp người kiểm tra trước. Vậy tôi ở một mình trong bếp cảm nhận nhé. Anh yên tâm, tôi sẽ không chạm vào bất cứ thứ gì.
cũng tuyệt đối không ăn vụng đâu. Tiểu Gián đừng sợ. Anh ta đi rồi, yên tâm đi. Tôi sẽ không để bất cứ ai làm hại bạn đâu. Vừa rồi làm Bảo Gián sợ muốn hẹo luôn. Lúc nãy bạn nói vẫn chưa xong. Hắn ở tầng trên làm gì? Thỉnh thoảng hắn sẽ lên tầng trên. Biểu tỷ của tôi dẫn mọi người cùng chuyển nhà. Kết quả chuyển lên tầng trên lại thấy vẫn là hắn ta. Đến một tí đồ ăn cũng không có. Đúng là tên keo kiệt bủn xỉn. Ở ngay căn hộ phía trên sao? Đúng rồi. Đường Đường nở nụ cười. Lại xé thêm mấy gói bánh quy nữa. Vứt hết vào sau tủ lạnh. Chỗ này đủ cho bạn ăn một thời gian rồi đấy. Ăn xong thì chuyển nhà đi nhé. Ở đây sẽ rất lâu không có người ở đâu. Tiểu Gián vui vẻ quay lại sau tủ lạnh để ăn bánh quy. Cô nói cô cảm nhận được sát lục khí tức của hung thủ. Từng dừng lại ở tầng trên nhà hung thủ một thời gian sao? Dương Hằng im lặng. Các nhân viên cảnh sát phía sau anh ấy cũng im lặng. Anh Dương, chuyện này để tôi đi gọi điện thoại. Anh Dương, không có sự cho phép của chủ nhà, chúng ta cũng không thể tự tiện xông vào được. Chủ nhà không liên lạc được, biết đâu là đã mất tích, thậm chí là đã bị tác động rồi. Hắn ta nhất định có liên quan đến hung thủ. Đây chính là nơi hung thủ xử lý vết xi dâu. Dương Hằng cũng không biết Đường Đường lấy đâu ra sự tự tin đó. Nhưng vì đội trưởng Trương đã dặn là nghe theo Đường Đường, nên anh ấy cũng đành tin một lần xem sao. Các cậu có nghe thấy không? Dường như có người đang kêu cứu. Hình như là một đứa trẻ. Biết đâu là không cẩn thận bị kẹt ở bên trong rồi. Đang rất cần chúng ta giải cứu đấy. Nghe thấy rồi. Hình như đúng là một đứa trẻ. Biết đâu là không cẩn thận bị kẹt ở bên trong. Cần chúng ta giải cứu gấp. Tôi cũng nghe thấy rồi này. Đường Đường chẳng nghe thấy gì cả, mặt ngơ ngác. Hóa ra làm cảnh sát không chỉ cần biết bắt trộm, mà còn phải biết diễn kịch nữa. Nhưng chuyện liên quan đến 30 vạn tệ, cô cũng gật đầu theo. Cảnh sát Dương, tôi cũng nghe thấy rồi. Các anh mau cứu người đi. Không thể để đứa trẻ bị nhốt mãi như vậy được. Vì mọi người đều đã nghe thấy. Chúng ta là công bộc của nhân dân, tự nhiên không thể bỏ mặc không quản. Mọi người chuẩn bị phá cửa cứu người. Rõ. Đường Đường cứ tưởng Dương Hằng sẽ giống như những cảnh sát trước đó, mời thợ mở khóa quen biết đến mở cửa. Ai ngờ anh ấy lấy từ trong túi áo ra một sợi dây thép và một cái kẹp dài vừa nhọn vừa mảnh. Một xổng trước cửa bắt đầu cậy khóa. Kỹ năng cậy khóa của anh Dương, cả cục không ai địch nổi. Có anh Dương ở đây, chúng ta có thể cứu đứa trẻ bị nhốt nhanh hơn. Đường Đường kinh ngạc nhìn Dương Hằng đứng dậy. Nhanh vậy sao? Đã nghe thấy tiếng trẻ con kêu cứu thì mọi người phải cẩn thận đấy. Các anh có phải là người xấu không? Đây là chọn bộ kịch bản diễn sâu sao? Tôi đi vào có sao không? Đừng chạm lung tung vào đồ đạc là được. Cũng đừng có ăn gì đấy nhé. Anh Dương, có phản ứng của si dâu. Xem ra tên nghi phạm thực sự đã tắm ở đây rồi. Dương Hằng nhìn Đường Đường. Cuối cùng anh ấy cũng tin tiểu thuyết là có thật. Trên đời này thực sự có những kỳ nhân dị sĩ, mà cô gái nhỏ tuổi hơn cả anh trước mắt này lại sở hữu năng lực mà anh hằng mơ ước. Sự cảm nhận siêu phàm đối với sát lục và si dâu. Đường Đường bị nhìn đến mức hơi ngại ngùng. Cảnh sát Dương, có phải nên tìm xem hung thủ có dấu dụng cụ gây án ở đây không? Dương Hằng sực tỉnh, vội vàng bảo những người khác đi tìm. Trong ngăn kéo phòng khách là một cây búa sắt. Trong ngăn kéo phòng làm việc là một con dụng cụ sắc nhọn. Trong ngăn kéo phòng ngủ là một sợi dây thừng. Hoàng Anh Kiệt, Lưu Tinh Tú, Từ Nhã Lâm. Anh ấy đọc lên từng cái tên một. Dụng cụ để tác động họ đều ở đây cả. Đường tiểu thư, cảm ơn sự hợp tác của cô, mới giúp chúng tôi bắt được hung thủ nhanh như vậy. Bây giờ còn lấy được những vật chứng vô cùng quan trọng. Giúp được các anh là tốt rồi. Hung thủ sớm nhận tội, vụ án tạm thời có thể khép lại. Lần này nhờ có cô, chúng tôi mới có thể bắt được người nhanh thế này, nắm giữ được bằng chứng phạm tội của hắn. Người dân cũng có thể yên tâm rồi. Chuyện tiền thưởng treo giải tôi đã gửi đơn lên cấp trên, nhưng việc xét duyệt có thể mất một thời gian. Nhanh nhất và chậm nhất là bao lâu? Nhanh nhất thì chắc khoảng 1 tháng là được. Chậm thì không nói trước được, có thể là 3 tháng, cũng có thể là nửa năm. Đường Đường khẽ nhíu mày.
Nghĩa là tạm thời vẫn chưa thể nghỉ việc, vẫn phải quay về làm việc dưới trướng tên quản lý hói đầu đó. Đường tiểu thư có việc gì cần dùng tiền gấp sao? Cần bao nhiêu? Hay là tôi cho cô mượn trước một phần để xoay sở nhé? Đường Đường ngẩn người. Đội trưởng đội hình sự của cục cảnh sát cho cô mượn tiền ư? Tiền của phía cảnh sát đâu có dễ nợ như vậy được. Đường Đường bước ra khỏi đồn cảnh sát, đi ra chợ mua một cái đầu lợn lớn, còn mặc cả với ông chủ một hồi lâu. Đối phương bực mình không muốn bán cho cô nữa, cô mới chịu chi tiền mua. Đường Đường về đến nhà, thả Hắc Đại Đại đi tìm biểu ca của nó đến. Kết quả một lúc sau, không thấy đại thừa ca đến nhận đầu lợn, trái lại thấy Hắc Đại Đại vừa chạy tới vừa gào khóc thảm thiết. Đại biểu ca của tôi sắp hẹo rồi, anh ấy sắp hẹo rồi, mau cứu anh ấy với. Anh ấy sắp hẹo rồi, đại biểu ca của tôi sắp hẹo rồi, anh ấy sắp hẹo rồi, mau cứu anh ấy với. Anh ấy sắp hẹo rồi, mới có một ngày không gặp, sao đại thừa ca lại sắp hẹo rồi? Bị trúng thuốc chuột sao? Hay là bị ai tác động vật lý rồi? À đúng rồi, vẫn chưa hẹo. Đường Đường vội vàng báo Hắc Đại Đại dẫn cô đi, băng qua một lối đi hẹp, đến một góc chất đầy rác rưởi. Trên mặt đất lúc nhúc 20-30 con chuột lớn nhỏ, nhìn mà Đường Đường thấy tê cả da đầu. Uy tín của đại thừa ca thật là đáng sợ. Đó chính là người có thể nghe hiểu lời chúng ta nói đúng không? Sao trên tay cô ta còn xách theo một cái đầu lợn vậy? Thơm quá, thơm quá. Người hẹo rồi đều phải ăn tiệc mà. Cô ta chắc chắn biết đại thừa ca sắp mất rồi, nên đặc biệt mua đến cho chúng ta ăn đấy. Đàn chuột chia làm hai phe, một phe trung thành, cầu nguyện cho đại thừa ca, hy vọng anh ấy có thể vượt qua. Một phe trung thành nhưng lại ham ăn, đã đang đợi khai tiệc. Biểu ca, anh tỉnh lại đi, em dẫn người đến rồi, cô ấy chắc chắn cứu được anh mà. Anh đừng hẹo mà. Đại thừa ca bị tiếng gào làm cho tỉnh lại, nó kinh ngạc nhìn đàn chuột đang vây quanh mình. Ta đã hẹo đâu mà, vây quanh ta làm gì, giải tán hết đi. Mau giải tán đi, bạn bị thương thế nào vậy? Không sao chứ? Đại thừa ca không ngờ con người này lại còn quan tâm đến nó. Nó cứng nhắc nói, chẳng qua là giao đấu với một con mèo hoang một trận thôi mà. Vạt áo hơi bẩn chút thôi. Đường Đường suýt chút nữa không nhịn được mà bật cười. Con vạt áo hơi bẩn nữa chứ? Đại thừa ca này học được mấy từ thịnh hành ở đâu mà đem ra dùng vậy? Nhưng nó cũng thật lợi hại, cư nhiên có thể thoát khỏi miệng mèo hoang. Đại thừa ca đó nha, đó là con mèo mức hung dữ nhất trong đám mèo hoang đấy. Không có con chuột nào có thể sống sót thoát khỏi miệng chúng đâu. Đúng vậy, đúng vậy. Nếu là chúng ta thì đã sớm bị ăn thịt biến thành phân mèo rồi. Sao có thể còn sống sót được chứ? Đại thừa ca đúng là con chuột lợi hại nhất. Được rồi, chẳng qua chỉ là một con mèo mướt thôi mà, căn bản không cần phải sợ. Đột nhiên không biết từ đâu truyền đến một tiếng, cành cây gãy, lũ chuột trong nháy mắt như chim muông tàn tác, chỉ vài cái đã vọt vào cái hang nhỏ nào đó biến mất không thấy tăm hơi. Phản ứng đầu tiên của đại thừa ca cũng là chạy. Kết quả vết thương quá nặng lại ngã xuống. Hắc Đại Đại sợ hãi run rẩy, nhưng vẫn mếu máo lại gần đỡ đại thừa ca. Biểu ca, chúng ta mau chạy thôi, mèo đến rồi, chúng ta sẽ bị ăn thịt mất. Đừng quản ta nữa, em chạy đi, đây là số mệnh của ta. Ta chấp nhận biểu ca. Đại Đại, anh sao rồi? Đại Đại, mèo đến rồi kìa, mau chạy đi Đại Đại. Đường Đường nhặt một viên đá nhỏ dưới đất lên, ném lên bờ tường, dọa cho một con mèo lớn không biết xuất hiện từ lúc nào phải lùi lại. Đừng khóc nữa, con mèo đó bị tôi dọa chạy rồi. Các bạn sẽ không bị ăn thịt đâu. Đại thừa ca lần này thực sự là không cử động nổi nữa rồi. Nó nhìn chằm chằm vào Đường Đường. Tại sao lại giúp chúng tôi? Thù lao vẫn chưa đưa cho anh đâu, nhưng nhìn anh đầy vết thương thế này cũng chẳng ăn uống gì được. Tôi đưa anh đi trị thương trước đã. Cô đưa đại thừa ca đến một cửa hàng thú cưng gần đó. Nhân viên trong tiệm nghe cô nói muốn cứu một con chuột, nhìn ánh mắt của cô ấy lập tức trở nên giống như đang nhìn một kẻ điên, nhưng vẫn rất lịch sự, khéo léo từ chối rồi đuổi cô ra ngoài. Đường Đường không bỏ cuộc, lại đổi sang một cửa hàng thú cưng khác, rồi lại bị đuổi ra ngoài. Lần thứ ba cô đã thông minh hơn, nói là có con mèo hoang đánh nhau bị thương, mua được thuốc hữu dụng và nước sát trùng, còn có tăm bông, băng gạc và các vật dụng y tế khác. Đắt cắt cổ, loáng cái đã đi tong gần 200 tệ rồi. Về đến nhà, cô rửa tay rồi bắt đầu xử lý vết thương cho đại thừa ca. Anh đừng có lấy oán báo ân, mà cắn tôi một cái đấy. Thịt của loài người hôi lắm, ta thèm vào mà cắn.
Phải, si dâu của tôi còn có độc nữa. Anh đừng có mà cắn. Nếu không người hẹo đầu tiên chính là anh đấy. Người có bắt ta cắn ta cũng không cắn. Đường không nói gì. Cẩn thận dùng tăm bông ướt lau sạch bụi bẩn và si dâu trên người con chuột trước. Vết thương không ít, có những vết rách do móng vuốt cào, cũng có những lỗ si dâu do răng cắn. Hắc Đại Đại đứng bên cạnh nhìn mà khóc hết nước mắt. Khôi Tiểu Tiểu cũng khóc theo. Ngược lại Đại Thử Ca không những không khóc mà còn an ủi đám nương thử. Chắc là tính là an ủi đi. Khóc lóc cái gì, đây đều là chiến tích của ta. Đổi lại là hai đứa bay thì không đủ cho con mèo mức kia lót dạ đâu. Đợi ta lành vết thương rồi lại là một hảo hán. Đúng rồi, cái đầu heo lớn đó, hai đứa không được chạm vào, là của riêng ta đấy. Nghe rõ chưa? Không ăn thì đều là của anh nói thôi. Em thích ăn bánh quy nhỏ cơ. Không thích ăn đầu heo đâu, hừ. Đúng là không có gu thẩm mỹ. Đường đứng bên cạnh nghe mà vừa buồn cười vừa bất lực. Đừng nói nữa. Anh cứ cử động là si dâu lại chảy ra đấy. Đợi xử lý xong vết thương rồi hãy nói. Đại Thử Ca nhìn đường. Đúng là loài người đáng ghét. Người thì cao to mà trên người chẳng có tí lông nào. Xấu chết đi được, nhưng mà trên người thơm thơm. Tay thì vừa ấm vừa mềm. Xử lý vết thương xong lại được uống thuốc. Đại Thử Ca cuối cùng không trụ được nữa mà lịm đi. Chị loài người, cảm ơn chị đã cứu mạng Đại Thử Ca. Chị Đường ơi, sau này tụi em gọi chị là chị Đường được không? Được chứ, đói chưa nè? Để chị đi lấy bánh quy cho các em ăn. Bây giờ trong nhà không có gì khác, nhưng bánh quy thì bao la. Cô đã mua một thùng lớn trên Pinduoduo đâu Âu. Rẻ đến mức khó tin. 5 cân mà sau khi giảm giá chưa tới 10 tệ. Danh sách thành phần ghi dài dằng dặc phía sau, còn dài hơn cả mạng sống của cô nữa. Chị Đường ơi, Đại Thử Ca tỉnh rồi. Anh ấy cứ đòi ăn đầu heo suốt. Anh Hắc Bào phải hỏi qua chị cho ăn mới được ăn. Tỉnh rồi à, ăn chút thịt nạc chắc không sao đâu. Để chị đi băm nhỏ rồi nấu cháo. Cô chưa kịp rửa mặt chải răng đã bắt đầu nấu cháo cho chuột. Ta đã bảo là ta muốn ăn nguyên một cái đầu heo mà. Người đem băm nhỏ ra là ý gì hả? Đầu heo để lâu không ngon đâu. Đợi anh khỏe hẳn tôi lại mua cho anh cái khác. Đại Thử Ca sững sờ. Con người này bị sao vậy nhỉ? Ta đã hung dữ với cô ta như thế rồi mà không mắng lại, ngược lại còn bảo mua cho ta một cái đầu heo mới. Sao chẳng giống kịch bản thông thường chút nào thế này? Ở một diễn biến khác, sau cơn mưa đầu tiên vào tháng 5 hàng năm tại khu vực thành phố, ở ngoài ông đều phát hiện một thi thể nữ giới trẻ trung xinh đẹp. Nhưng hung thủ cực kỳ thận trọng, không những không để lại bất kỳ bằng chứng DNA nào. Nước mưa còn gột rửa sạch sẽ mọi dấu vết khác. Mỗi năm thủ đoạn của hung thủ đều giống hệt nhau. Phần thân trên của thi thể bị cắm ở bồn hoa ngoại ông, còn phần thân dưới bị vứt ở thùng rác không xa đó. Cập nhật video tiếp theo. Vụ dạ sát nhân ma, cơn mưa đầu tiên vào tháng 5 hàng năm. Ngoại ông đều phát hiện một thi thể nữ giới trẻ trung xinh đẹp. Hung thủ lần nào thủ đoạn cũng y hệt. Phần thân trên của thi thể bị cắm ở bồn hoa ngoại ông, còn phần thân dưới bị vứt ở thùng rác không xa đó. Bạn ngồi trước màn hình thật là may mắn. Chúc mừng bạn khi điện thoại còn dưới 60% pin. Đã lướt trúng tin về vụ dạ sát nhân ma. Tiểu Đường, bên cục thành phố muốn gặp cô qua đây một chuyến nhé. Trương đội, có vụ án mới gì sao anh? Cái này cô cứ qua đây rồi nói sau. Đường tiểu thư, chúng ta đã từng gặp nhau rồi. Tôi là phó đội trưởng đội hình sự tổng cục thành phố Bắc Sơn, Vương Nhất Phong. Cô nhớ ra rồi. Chính là Vương đội, người từng mỉa mai manh mối của cô là vô dụng. Chào anh, Vương đội. Đường tiểu thư, cục thành phố chúng tôi muốn nhờ cô giúp một tay. Lời chưa nói hết đã bị Trương Nhạc Lâm cắt ngang. Tiểu Đường, hai chúng ta nói chuyện riêng một chút đã. Trương đội, anh định lén lút nói xấu tôi đấy à? Ai rảnh mà nói xấu anh? Tôi bận tối mắt tối mũi đây, không có thời gian đâu. Vậy Vương đội, tôi trao đổi với Trương đội một lát nhé. Sẽ xong ngay thôi. Được, Đường tiểu thư, hai người cứ nói chuyện đi. Không vội, Trương Nhạc Lâm thấy ông ta hạ mình như vậy, vô cùng chấn kinh, nhưng cũng nhanh chóng hiểu ra vụ án đó quá đặc biệt. Thấy sắp đến những ngày mưa rồi. Trương đội, vụ án này có vấn đề gì sao anh? Hung thủ đó gây án lần đầu từ 7 năm trước. Lần nào cũng là sau cơn mưa đầu tiên của tháng 5. Phát hiện thi thể. Hiện tại đã có 6 nạn nhân rồi. Có lẽ chẳng bao lâu nữa sẽ có người thứ 7. 7 năm rồi, mất 6 mạng người.
Mà vẫn chưa bắt được hung thủ sao? Tiểu Đường, những vụ án treo chưa phá được trên thế giới này nhiều hơn cậu nghĩ rất nhiều. Vậy Trương đội, tại sao anh lại không muốn tôi đi? Sắc mặt Trương Nhạc Lâm nghiêm nghị hơn vài phần. Vụ án này cấp trên cũng rất coi trọng, đã cử không ít chuyên gia phân tích tâm lý tội phạm nổi tiếng, còn có cả các chuyên gia hình sự cùng liên thủ điều tra, nhưng đều không có kết quả. Đó là một vụ án treo lớn, chẳng ai muốn tiếp nhận cả. Vậy Trương đội, nếu tôi giúp cục phá án thì có tiền thưởng không anh? Đây là vụ án treo làm khó vô số chuyên gia. Nếu cô có thể phá được thì cả thành phố Bắc Sơn không? Chẳng riêng gì cục chúng ta, cảnh sát thành phố Bắc Sơn cũng sẽ có phần thưởng đấy. Nói xong anh ấy mới nhận ra điều gì đó, vội vàng hỏi Tiểu Đường, cô định đi chỉ vì tiền thưởng thôi sao? Trong lúc hai người đang trò chuyện, Vương Nhất Phong luôn đứng bên cạnh quan sát kỹ lưỡng, vừa đọc khẩu hình, vừa đọc biểu cảm. Đường Đường vừa bước qua chưa kịp ngồi vững, Vương Nhất Phong đã sốt sắng hỏi trước. Đường tiểu thư, cô đồng ý gia nhập cục thành phố để phá những vụ án này rồi chứ? Ủa, sao ông ta nhìn ra được hay vậy? Đường Đường có nghĩ nát óc cũng không hiểu nổi. Đúng vậy, khi nào thì đi? Bây giờ luôn nhé, mai đi à? Nhà tôi có chút việc cần xử lý. Một buổi chiều có đủ không? Vụ án này rất khẩn cấp. Chẳng còn mấy ngày nữa là đến tháng 5 rồi. Tôi đã hỏi người bên cục khí tượng. Cơn mưa đầu tiên của tháng 5 năm nay rất có khả năng rơi vào đúng dịp lễ quốc tế lao động mùng 1 tháng 5. Cũng được, vậy tôi về nhà trước đây. Được rồi, lát nữa tôi sẽ đến đón cô qua cục thành phố. Đến văn phòng của tôi nói chuyện đi. Đỗ đội tính cách là vậy đó, trong mắt chỉ có vụ án thôi. Đến văn phòng đội trưởng, Đỗ Cẩm Kỳ không hề ngồi xuống mà đi thẳng vào vấn đề. Đường tiểu thư phải không? Vương đội cứ khăng khăng nói rằng cô có trực giác cực kỳ nhạy bén với các vụ án. Mấy ngày tới cô cứ đi theo chúng tôi điều tra vụ án. Nguồn lực của cục có hạn, cũng không thể cung cấp quá nhiều thứ cho cô được. Ý của câu đó là không muốn cô đến cho lắm, nhưng vì cô đã đến rồi nên đành miễn cưỡng chấp nhận. Đường nhìn sang, Vương Nhất Phong có chút thắc mắc. Vương Nhất Phong vẫn cười, nhưng nụ cười có chút gượng gạo, thậm chí là khó coi. Đỗ đội, chuyện này tôi đã báo cáo với cục trưởng. Ông ấy đã đồng ý và tôi cũng không để người ta đi. Đã nói là cùng nhau phá án, có vấn đề gì sao? Vương Nhất Phong nhíu mày. Nói thì là vậy, nhưng thái độ thì nên tốt hơn một chút chứ. Cứ làm theo những gì Vương đội nói đi. Tôi chắc là cũng không cần nguồn lực gì đâu. Đỗ Cẩm Kỳ lúc này mới nhìn về phía Đường. Hóa ra cũng là người rất biết điều, không giống như mấy vị chuyên gia đến lúc trước. Cứ tưởng được mời đến là giỏi giang lắm, rồi chỉ tay 5 ngón với bọn họ. Giọng điệu của anh ta không kìm được mà dịu lại đôi chút. Trời tối rồi, ăn cơm xong hãy xem tài liệu. Dù sao cũng chẳng chênh lệch bao nhiêu thời gian đó cả. Đường tiểu thư, để tôi dẫn cô đến một quán ăn gần đây, vì ở đó cũng khá ngon. Đường ngược lại bị khơi lên chút bực bội. Không cần đâu Vương đội, đặt đồ ăn bên ngoài đi ạ. Tôi vừa ăn vừa xem tài liệu. Vương Nhất Phong ngẩn người. Đỗ Cẩm Kỳ lại khẽ cười một cái, vì anh ta vốn chẳng đặt kỳ vọng gì vào cô gái nhỏ này, nhưng cũng nhanh chóng trở lại bình thường. Vương đội, nếu Đường tiểu thư đã vội như vậy thì cứ làm thế đi. Vương Nhất Phong đau đầu. Ông tuy biết mà người đến sẽ bị đội bài xích, nhưng không ngờ Đỗ Cẩm Kỳ cái gã này, ngay cả sự hòa khí bề ngoài cũng chẳng buồn giữ, cứ thế mà diễn luôn. Thôi được, Đường tiểu thư, cô muốn ăn gì? Cơm suất nhé. Được ạ. Đường vừa xem tài liệu vừa ăn cơm. Càng xem, cô càng mất hết cảm giác thèm ăn. Trước khi đến cũng chẳng ai nói với cô rằng hung thủ của vụ án này có hành 6 phân thi cả. Cô cầm bức ảnh đầu tiên lên. Thi thể bị chôn không? Có lẽ nói là bị cắm vào bồn hoa thì chính xác hơn. Người phụ nữ nhắm nghiền mắt, làn da trắng bệch đến xanh xao. Cô ấy mặc một chiếc váy lụa đẹp đẽ, nhưng do dầm mưa suốt một đêm nên dính chặt vào người. Bức ảnh tiếp theo, thi thể đã được đưa ra ngoài và đặt sang một bên. Từ vị trí bụng dưới bị một lực mạnh rạch ra. Nội tạng không bị lấy đi, mà là khi cảnh sát nhấc thi thể lên, chúng vẫn còn nằm lại trong cái hố nhỏ trông cô ấy. Phần thân dưới của người phụ nữ bị cắm ngược trong cái thùng rác cách đó chưa đầy 100 mét. Lời khai của người phát hiện, đối phương là nhân viên vệ sinh.
Đầu tiên phát hiện ra phần thân trên cắm ở bồn hoa. Ông ấy đã gọi điện báo cảnh sát. Vì quá sợ hãi nên đã chạy trốn ra xa cả trăm mét. Kết quả là ở thùng rác lại nhìn thấy một đôi chân đi giày cao gót lộn ngược lên trên. Màu da cũng trắng bệch như vậy. Giờ ông ấy ngã bệt xuống đất. Mãi cho đến khi người của phía cảnh sát tới, ông ấy mới lấy lại sức để đứng dậy. Thế nên quần ông ấy bị ướt đều là do nước mưa, chứ không phải vì lý do nào khác. Suốt 6 năm qua, hung thủ đều dùng cùng một thủ đoạn phân thi sao? Cô thấy lạ vì thủ đoạn gây án của hắn không hề thay đổi phải không? Vương đội, sao anh biết? Vì bất kỳ ai mới tiếp xúc với vụ án này đều sẽ có chung thắc mắc đó. Người gây án lần đầu chắc chắn sẽ vì chưa quen tay mà để lại dấu vết. Sau đó thủ đoạn gây án sẽ nâng cấp, ngày càng thuần thục hơn. Nhưng trong vụ án này, hung thủ dường như đã vô cùng điêu luyện ngay từ vụ đầu tiên. Có thể nói là hầu như không để lại bất kỳ manh mối hữu ích nào. Vậy liệu có khi nào đây không phải vụ gây án đầu tiên không? Chúng tôi cũng từng nghi ngờ như vậy, nhưng đã lật tung hầu hết các vụ án mạng ở thành phố Bắc Hải, cũng không phát hiện vụ nào tương tự. Vừa phân thi lại vừa xử lý thi thể đặc biệt như thế này. Nếu có thì không thể nào không tìm ra. Đường Đường suy nghĩ một lát, nhanh chóng nói, liệu có khi nào nạn nhân đầu tiên đã trốn thoát thành công và còn sống không? Chúng tôi cũng đã kiểm tra các báo cáo trong gần 10 năm qua, nhưng không phát hiện thấy gì. Đường Đường xem qua bản phân tích vụ án của các chuyên gia, nhưng từ việc các nạn nhân đều đi giày cao gót và chiều cao vượt quá 1m7 để suy đoán, hung thủ cực kỳ căm ghét những phụ nữ cao ráo. Vương đội, tôi thấy chuyên gia nói hung thủ căm ghét phụ nữ cao ráo. Liệu có khi nào ngược lại không? Hắn vô cùng ngưỡng mộ những phụ nữ cao ráo, yêu nhưng lại muốn tác động cô ấy. Vương đội, tôi muốn đến nơi phát hiện thi thể năm ngoái xem thử. Những con muỗi và con ruồi hiện tại tuổi thọ rất ngắn, rán thì sức sống mãnh liệt. Loài sống lâu nhất có thể sống được 1 năm, nhưng chuột trong môi trường hoang dã có thể sống từ 6 đến 12 tháng. Lại còn là loài sống bầy đàn. Biết đâu chuyện đó sẽ được truyền lại qua từng thế hệ như một câu chuyện kể. Chuyện này đã qua 1 năm rồi. Đừng nói là dấu vết gì. Nơi đó sớm đã thay đổi hoàn toàn rồi. Nếu cô muốn tìm hiểu thì lúc đó đã chụp rất nhiều ảnh, còn có cả video giám sát nữa. Xem nhiều một chút cũng vậy thôi. Vẫn nên đến hiện trường xem một chuyến thì tốt hơn. Hello, xin chào. Cô là ai? Tôi là Trần Kiến Đồng. Chúng ta đã gặp nhau hôm qua rồi. Đường tiểu thư, khi nào cô có thời gian? Vương đội có việc, bảo tôi đưa cô đến nơi phát hiện Tần Nghệ Minh, hiện trường thứ 2 của thi thể để kiểm tra. Được rồi, anh đợi tôi ở dưới lầu. Tôi xuống ngay đây. Đường tiểu thư, một tối của cô đựng cái gì vậy? Sao không để vào trong túi xách? Toàn là đồ ăn thôi, không thể để chung được. Trong túi xách đang chứa 3 con chuột và mấy con gián đấy. Để vào trong đó, chẳng khác nào mời tụi nó ăn buffet miễn phí sao? Đường tiểu thư, phía trước chính là bồn hoa nơi phát hiện nạn nhân thứ 6. Tần Nghệ Minh, thi thể ở đó. Trần Kiến Đồng vừa dừng xe hẳn, Đường Đường đã mở cửa bước xuống. Rất nhanh đã vòng qua xe rồi biến mất dạng. Cô lấy bút và bảng vẽ ra. Đường tiểu thư, cô đang làm gì vậy? Tiện cho tôi cảm nhận điều gì đó, để có thể nhanh chóng vẽ ra lộ trình hung thủ rời đi sau khi bỏ lại thi thể. Trần Kiến Đồng im lặng hồi lâu mới hỏi, cảm nhận cái gì? Sát lục khí tức. Cái này, vị cố vấn hình sự mà Vương đội mời tới, hóa ra là một người làm nghề tâm linh sao? Nhưng mà cái sát lục khí tức này đã qua gần 1 năm rồi. Dù có thật sự tồn tại thì cũng tan biến hết rồi chứ. Đường Đường thấy đối phương không nói gì, liền nắm quyền chủ động. Vương đội không nói với các anh tôi phá án thế nào sao? Cảm nhận sát lục khí tức tại hiện trường vụ án, suy luận ra hành tung của hung thủ, cũng như nơi cất giấu dụng cụ gây án, chính là phương pháp phá án của tôi. Trần Kiến Đồng cảm thấy Đường Đường khá lợi hại, khi có thể nói một chuyện phi lý như vậy, một cách tự nhiên và tự tin đến thế. Vậy Đường tiểu thư, cô cần tôi làm gì? Không có, anh có thể về. Ngồi trên xe đợi được không? Tôi cần yên tĩnh một mình. Vậy cô không được rời khỏi đây quá xa nhé. Có bất cứ chuyện gì cũng phải liên lạc với tôi. Đừng tự mình làm những việc nguy hiểm. Được, Đường Đường đứng sau gốc cây, xác định người trên xe không nhìn thấy, mới ngồi xuống thả 3 con chuột và 107 lang ra.
Câu chuyện về 107 lang sẽ được kể trong phần 2 của tiểu thuyết. Vì cô gái thực hiện vụ tác động đó quá đáng thương, lão hói bị tiễn đi kia thật sự đáng đời, nên tôi không làm ra đây. Các em đi tìm xung quanh xem có con chuột hay con rắn nào luôn ở đây không. Đặc biệt là kẻ biết chuyện có người chôn thi thể trong bồn hoa 1 năm trước, bảo là chị có chuyện muốn hỏi họ. Nghĩ một lát, Đường xé một gói bánh quy nhỏ rồi nói tiếp. Các em mang theo chút quà cho tiện. Họ mới đồng ý đi theo các em qua đây. 3 con chuột gật đầu lia lịa, mỗi đứa ngậm một miếng bánh quy nhỏ, rồi chui vào bụi rậm biến mất. Tốc độ của 107 lang thì chậm hơn nhiều. Nó vừa cắn một miếng vụn bánh quy định bò lên thảm hoa. Một cậu trai trẻ đi ngang qua, hét lên một tiếng. Đủ, có rắn. Đường vội vàng lao tới, ngăn cản cái chân đang định dẫm xuống của đối phương. Đợi đã, hả? Cậu trai nhìn khoảng 18-19 tuổi, ngạc nhiên nhìn Đường. Chị làm gì vậy? Có rắn kia. Em phải dẫm chết nó. Đường xác định 107 lang đã chạy thoát không còn thấy bóng dáng. Lúc này mới lộ vẻ mặt ngại ngùng vì hiểu lầm. Xin lỗi nhé, tôi cứ tưởng cậu định dẫm kiến cơ. Một con rắn to tướng thế kia. Sao chị lại nhìn nhầm thành kiến được chứ? Ngại quá, tôi bị cận thị. Cậu trai lầm bầm một tiếng, không rõ nói gì, vòng qua người Đường trông có vẻ kỳ quặc rồi rời đi. Chuyện con ruồi nhỏ bị đập chết trên tường vẫn còn hiện rõ mồn một trong tâm trí. Cô thật sự không muốn thấy cảnh tượng đó lặp lại trước mắt mình nữa. Sau 15-20 phút, 3 con chuột đuổi theo sau 107 lang quay trở lại, còn dẫn theo một con chuột lông xám có kích thước trung bình. 107 lang đúng như Đường đoán, chẳng thu hoạch được gì. Nó biết hung thủ bỏ lại thi thể phải không? Phải đưa chút đồ ăn trước đã chứ. Suốt quãng đường qua đây cực kỳ gian nan hiểm trở đấy. Chị không biết là nguy hiểm đến mức nào đâu. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Thế đại thử ca ra vẻ cao thâm khó lường, không nói lời nào. Đàn chuột ở đây nghĩ tụi em bị con người mua chuộc rồi, định đánh tụi em, nhưng đều không đánh lại được đại thử ca, nên phải ăn bánh quy của tụi em mới đồng ý đi theo. Nhưng trên đường về gặp phải mèo hoang. Cũng là đại thử ca đã cứu tụi em, dẫn dụ con mèo hoang đi chỗ khác. Nói mấy cái đó làm gì? Qua hết rồi. Đường giờ khóc giờ cười. Nhìn cái giọng điệu tự hào đó thì chẳng có vẻ gì là đã qua đâu. Cô lấy miếng thịt bò khô chân quý ra, xé ra một nửa đưa cho đại thử ca, một nửa đưa cho con chuột lạ mặt. Ăn đi, cái này ngon lắm. Đợi về nhà tôi lại mua thêm. Các em đều có phần hết. Lần này chị mang theo không nhiều. Không sao. Em cũng đặc biệt thích ăn bánh quy chị Đường mua mà. Hắc đại cũng vừa ăn vừa gật đầu. Đại thử ca nhìn đám nương thử mà thấy tụi nó đúng là không có chí khí. Chỉ mấy miếng bánh quy mà đã thỏa mãn rồi. Này, con chuột công trường kia, ngươi chẳng phải đã nói rồi sao? Ngươi biết kẻ đã bỏ lại thi thể ở bồn hoa chứ gì. Đừng có lo ăn mãi thế, mau nói đi. Này, cái con chuột công trường kia, ngươi chẳng phải nói ngươi biết hung thủ bỏ lại thi thể ở bồn hoa sao? Đừng có chỉ biết ăn thôi, mau nói đi. Khi nó thấy đại thử ca một mình, cân cả đám bọn nó, hơn nữa còn có thể sống sót thoát khỏi miệng mèo hoang, nó sớm đã sợ đến mức vãi cả linh hồn. Trong lòng nó, đại thử ca chính là siêu anh hùng của giới chuột. Nghe thấy tiếng gọi của đại thử ca, nó lập tức nuốt chửng miếng thịt khô, kêu chi chành chành. Biết chứ, ông nội tôi đã kể cho tôi nghe mấy lần rồi. Năm đó chính mắt ông nhìn thấy một người đàn ông đen ngòm ở bồn hoa, đào hố rồi chôn một người phụ nữ vào trong đó đấy. Đen ngòm là mặc áo dài quần dài sao? Có nhìn thấy mặt hắn không? Ông nội tôi bảo đó là áo mưa. Lần đầu tiên ông thấy cái áo mưa nào đen như thế, nên ấn tượng đặc biệt sâu sắc luôn. Đường nghĩ cũng đúng. Bỏ lại thi thể đêm mưa, không chuẩn bị gì, hoặc là che ông thì đều không hợp lý lắm. Còn về khuôn mặt thì sao? Ông nội tôi chỉ bảo hắn trông không xấu. Tuổi tác thì sao? Đúng rồi, còn nữa, chiều cao so với tôi thì cao hơn hay thấp hơn? Tuổi tác thì chắc tầm chị thôi. Chiều cao thì cao hơn chị nhiều, phải cao bằng cái cây kia kìa. Đường chấn kinh. Năm nay cô 23 tuổi, tầm như cô, mà hung thủ gây án lần đầu đã là từ 6 năm trước rồi, lại còn cao hơn cả cái cây kia nữa. Đường nhìn theo hướng con chuột công trường, cái cây mà cái chân nhỏ của nó đang chỉ vào, dù là mới được trồng để phủ xanh, thời gian mang tới đây chưa lâu, nhưng cũng cao gần 2 mét. Đại thử ca nhìn biểu cảm của Đường là đoán ra được ngay. Con chuột công trường này nói nhảm rồi, nói cho hẳn hoi vào.
Nếu không thì chỗ còn lại này đừng hòng mà được ăn. Mấy miếng vừa ăn ta cũng sẽ đánh cho ngươi nôn sạch ra đấy. Con chuột công trường ấm ức nói. Ông nội tôi kể thế nào thì tôi nói thế nấy thôi mà. Nếu nói không đúng thì anh cũng không được đánh tôi. Phải đánh ông nội tôi mới đúng chứ. Ông nội ngươi mất sớm rồi. Ngươi định bảo ta đi đào ông nội ngươi lên à? Những gì ta biết đều đã nói hết rồi. Không hề nói dối. Đừng đường cắt ngang lời đại thừa ca trước khi nó định mắng tiếp. Cứ thế này thì chẳng hỏi được gì đâu. Đám chuột này sinh sợ hãi, dù biết cũng không dám nói nữa. Nào, những gì ông nội ngươi đã kể lúc đó, hãy kể lại toàn bộ cho ta nghe một lần. Sau đó ta sẽ cho ngươi bánh quy. Ngươi cũng có thể rời đi rồi. Chuột công trường khẽ động đậy râu. Cái này được, nó thích nghe kể chuyện nhất. Cũng thích kể chuyện nhất nữa. Chuyện đó xảy ra vào một đêm mưa. Trên trời sấm sét đùng đoàng. Hạt mưa còn to hơn cả viên bi ve, rơi trúng người đau muốn hẹo luôn. Mà ông nội ta vì đám con nhỏ đang chờ ăn, đã nén đau mạo hiểm đến bên lề đường tìm đồ ăn. Đột nhiên một tia chớp xẹt qua. Trời sáng rực lên. Ông nội ta đã nhìn thấy một cảnh tượng vô cùng kinh hoàng. Con chuột nhỏ kể chuyện rất truyền cảm, lúc trầm lúc bổng, khiến Khôi Tiểu Tiểu sợ tới mức ngẩn cả người. Cảnh tượng vô cùng kinh hoàng gì cơ? Rốt cuộc ông nội người đã thấy cái gì? Chuột công trường cắn một miếng thịt khô, thấy đã khơi gợi đủ sự tò mò của người nghe mới chậm rãi nói tiếp. Ông ấy nhìn thấy bên lề đường có một người đàn ông cao hơn cả cái cây đi tới. Hắn ta mặc đồ đen toàn thân, trên vai còn vác một người phụ nữ. Nhìn kỹ lại lần nữa, người phụ nữ đó không có chân, chỉ có một nửa cơ thể. Khôi Tiểu Tiểu sợ tới mức hét lên một tiếng. Sau đó thì sao? Chuột công trường lại cắn thêm miếng thịt khô, định giả vờ tỏ ra bí ẩn. Kết quả bị đại thừa ca lừa một cái, lập tức nuốt chửng miếng thịt vào bụng. Lúc đó ông nội ta sợ tới mức không cử động nổi, trơ mắt nhìn người đàn ông đó đào một cái hố ở bồn hoa, rồi bỏ phần thân trên của người phụ nữ vào đó. Nội tạng của người đã mất đều ở trong hố. Nếu lúc vác tới, cơ thể chỉ còn một nửa, thì nội tạng phải vương vãi khắp nơi chứ. Chắc chắn là đã dùng biện pháp gì đó rồi. Chuột công trường chớp chớp đôi mắt nhỏ. Không biết nữa. Ông nội ta nói thế mà. Nếu có đồ ăn rơi trên đường, ông nội ta chắc chắn sẽ ăn, và cũng chắc chắn sẽ kể lại. Vậy ngươi nói tiếp đi. Ông nội ta nói người đàn ông đó chôn xong vẫn chưa đi, đứng trong mưa rất lâu. Con lấy điện thoại ra chụp ảnh. Ánh sáng nhé lên gần giống như tia chớp vậy. Tên hung thủ này ngạo mạn quá. Hắn không những chôn xong chưa đi ngay, mà còn dừng lại thưởng thức, thậm chí còn chụp ảnh làm kỷ niệm. Thế phần thân dưới của người phụ nữ đâu? Ông nội ngươi có nhắc đến việc hung thủ để nó ở đâu không? Có nói là vứt vào thùng rác không? Người đàn ông đó chụp ảnh xong, lại từ trên xe lấy đôi chân ra cắm ngược vào trong đó. Vứt xác ở ngoài ông chắc chắn cần phương tiện giao thông. Điều bất ngờ là ông nội của chuột công trường lại nhìn thấy hung thủ lấy đôi chân từ trên xe xuống. Xe gì vậy? Chiếc xe đó đỗ ở đâu? Rốt cuộc hung thủ đã né camera giám sát thế nào để mang một cơ thể đến vùng ngoại ông, rồi chôn xác xong mới rời đi? Chuột công trường không ngờ con người ngay cả chuyện này cũng không biết. Nó nhìn về phía công trường ở phía sau bên phải, thì ở đó, cách đây không xa, ông nội ta nói chiếc xe cũng đen xì như cái áo mưa trên người gã đó vậy. Lúc không có tia chớp thì chẳng nhìn thấy gì, vẫn còn đỗ xe ở đó à? Một năm trước nơi đó là đất trống. Nếu hung thủ lái xe vòng qua camera, đi xuyên qua bãi đất trống, thì cảnh sát có tra thế nào cũng tuyệt đối không tra ra được. Vậy hướng đi đến thì sao? Có biết là đi từ phía nào đến không? Và khi nào thì rời đi không? Phải nói rằng ông nội của chuột công trường là một con chuột thích hóng hớt. Đám chuột con ở nhà đang chờ ăn, mà ông ấy vẫn đi theo sau hung thủ. Thấy hung thủ lấy đôi chân từ trên xe vứt vào thùng rác, sau đó lái xe rời đi, mới đi tìm đồ ăn. Đến từ đâu thì không biết, nhưng lúc đi thì đi về phía bên kia. Ông nội ta bảo bên đó toàn là người xấu, dặn bọn ta đừng có chạy sang bên đó. Lúc rời đi là có người phát hiện ra thi thể báo cảnh sát thì mới đi. Ông nội ta thấy tên người xấu đó đi rồi thì định đi tìm đồ ăn. Kết quả là cái người báo cảnh sát đó cứ ngồi suốt ở gần thùng rác. Sau đó lại có thêm rất nhiều người tới. Ông ấy chỉ đành quay về tổ. Nếu đã biết được hung thủ rời đi khi nào và theo hướng nào, thì việc bắt được người chỉ là vấn đề thời gian. Đừng vui vẻ xẻ mấy gói bánh quy nhỏ. Đây là thù lao của ngươi. Cảm ơn nhé. Chuột công trường cười hì hì 2 tiếng.
So với bánh quy thì ta thích ăn thịt hơn. Vậy ngươi đợi ở đây một lát, ta đi mua cho ngươi. Đại thừa ca thấy con chuột nhỏ này lắm chuyện quá, nên mắng nó một trận. Cho cái gì thì ăn cái nấy đi, còn kén chọn bánh quy này nữa. Trước đây ngươi có thể tùy tiện ăn nhiều thế này không hả? Chuột công trường nhận ra Đường Đường mới là đại ca thực sự. Hơn nữa lòng dạ còn mềm mỏng, bèn nói với vẻ mặt ủy khuất. Vậy thì thôi, ta không lấy nữa vậy. Ta cũng chỉ mạo hiểm bị mèo sơi, bị người ta tác động, để đến kể cho các người chuyện quan trọng thế này thôi mà. Đường Đường sao lại không nhận ra con chuột nhỏ đang dùng chiêu trò. Cô giờ khóc giờ cười. Tuy nhiên, sau này có lẽ cô còn phải hỏi thêm nhiều chi tiết khác. Cần phải giữ quan hệ tốt. Đã hứa có thù lao thì sẽ không nuốt lời. Ngươi cứ trốn trong bụi rậm đi, ta đi mua rồi quay lại ngay. Đường Đường thu dọn đồ đạc, lại bảo Tam Thúc và 107 lang chui vào trong. Trần Kiến Đồng đang xem tài liệu, thấy cô chưa đầy nửa tiếng đã quay lại, cho rằng cô chẳng thu hoạch được gì. Đã trôi qua 1 năm rồi, không tìm thấy manh mối cũng là chuyện bình thường. Biết rồi à? Cô thực sự cảm nhận được khí tức của sự tác động sao? Biết hung thủ là ai rồi à? Không khoa trương đến thế đâu, chỉ là đại khái biết được một vài manh mối. Anh ta gặng hỏi Đường Đường đã biết được những gì, nhưng đối phương chỉ đáp lại một câu: đưa tôi đi mua ít đồ ở gần đây đã. Đợi về đồn gặp đội trưởng Vương rồi tôi sẽ nói manh mối. Trần Kiến Đồng cau mày, tuy nhiên không nói gì thêm, sợ nói ra lại đắc tội người khác. Anh ta nhẫn nhịn cho đến khi lái xe tới nơi náo nhiệt. Đường Đường bảo dừng lại rồi một mình xuống xe mua đồ. Kết quả sau khi lên xe lại muốn quay lại nơi phát hiện thi thể, chứ không phải lập tức đến đồn cảnh sát ngay. Đường tiểu thư, sắp đến tháng 5 rồi, không còn nhiều thời gian cho chúng ta đâu. Xin lỗi, nhưng việc tôi cần làm cũng rất quan trọng. Trần Kiến Đồng thấy Đường Đường vẫn kiên quyết, cũng không giải thích hành động của mình. Trong lòng càng thêm bực bội. Được thôi, nhưng nhanh lên một chút, chúng ta còn phải quay về đồn. Mê mơn, không tốn nhiều thời gian đâu. Lúc xuống xe Trần Kiến Đồng định đi cùng, nhưng lại bị Đường Đường ngăn lại. Anh cứ ở trên xe đợi tôi vài phút là được rồi. Vậy cô đi mau về mau nhé. Đường Đường xuống xe đi về phía chỗ chuột công trường đang lẩn trốn. Sợ bị phát hiện, cô còn đặc biệt bảo Trần Kiến Đồng đỗ xe, đỗ ở một nơi khá xa. Cô không biết rằng, vừa khi cô đi xa, Trần Kiến Đồng đã lấy chiếc ống nhòm cầm tay luôn mang theo trên xe ra, theo dõi sát sao mọi hành động của cô. Chuột nhỏ ơi, ra đi nào, ta mang đồ ngon đến cho các bạn đây. Trần Kiến Đồng đang quan sát bằng ống nhòm, nhìn Đường Đường với ánh mắt đầy nghi hoặc, lấy ra một túi vịt quay. Muốn ăn vịt quay sao phải chạy đi xa thế? Cái đậu xanh, cái gì thế kia? Trần Kiến Đồng hạ ống nhòm xuống, dụi mắt thật mạnh, lại ngẩng đầu lên tiếp tục nhìn Đường Đường. Vịt quay cô ấy mua không phải để mình ăn, mà là để cho chuột ăn, lại còn không chỉ có một con. Đường Đường cũng thấy kinh ngạc, không ngờ vừa mở túi ra, lần lượt từng cái đầu chuột nhô lên. Đếm sơ qua, có 7-8 con chuột cùng đồng thanh nhìn chằm chằm vào cô. Tiểu Lục Tử, ngươi không lừa bọn ta. Người này thực sự mang thịt về cho ngươi rồi. Mê mơn, hình như là vịt quay, con người kia. Cô thực sự nghe hiểu bọn tôi nói chuyện sao? Tránh ra hết đi, chỗ này là của ta. Bảo các người tới là để giúp đỡ thôi. Mau đưa thịt cho ta, ta đã đợi cô lâu lắm rồi đó. Ăn vịt quay đi, ta thấy ngươi có vẻ rất thích ăn vịt quay. Ta yêu vịt quay nhất. Khôi Tiểu Tiểu nói không sai, cô là người tốt. Sau này có lẽ còn cần các bạn giúp đỡ. Ta sẽ chuẩn bị trước loại thịt mà các bạn thích. Được. Có thịt thì chuyện gì cũng dễ nói. Vừa mới đồng ý xong nó đã hấp tấp nói: Đừng vội, mang thịt về tổ rồi hãy chia. Cứ như chưa từng được ăn thịt bao giờ vậy. Mất mặt loài chuột quá đi. Các bạn cứ bận đi, tôi đi trước đây. Đại nhân lần sau lại tới nhé. Đường vội vàng rời đi. Trần Kiến Đồng chú ý thấy cũng vội vàng cất ống nhòm đi. Trần Kiến Đồng ngồi trên ghế lái, thở hổn hển với vẻ mặt vẫn còn bàng hoàng. Giữa ban ngày ban mặt đi mua vịt quay cho chuột ăn. Yêu động vật cũng không phải yêu kiểu này chứ. Đó là chuột mà, có phải chó mèo lang thang gì đâu. Cửa xe bên ghế phụ được mở ra. Đường tự thấy mình mở cửa khá nhẹ nhàng, nhưng Trần Kiến Đồng ở trong xe lại như bị một phen khiếp vía.
Lại làm sao thế? Mặt Trần Kiến Đồng trắng bệch, ánh mắt không tự chủ được mà rơi vào chiếc túi vải canvasi mà Đường Đường luôn đeo trên lưng. Sẽ không phải là chuột đấy chứ? Trần Kiến Đồng cố nặn ra một nụ cười gượng gạo. Không, tôi chỉ đang mải suy nghĩ thôi. Không ngờ cô lại đến nên có hơi giật mình. Đường Đường không tin lắm. Việc của tôi xong rồi. Đi thôi, đưa tôi về đồn cảnh sát đi. Được, chẳng phải là cho chuột ăn thôi sao? Ai mà chẳng có sở thích kỳ quái của riêng mình. Hiểu mà. Trên đường quay về, Trần Kiến Đồng tự trấn an bản thân xong, lại bắt đầu quan tâm đến manh mối. Đường Đường nói sơ qua về những phát hiện của mình. Hung thủ lái xe đỗ ở vị trí này. Lúc này, tấm bản đồ đơn giản Đường Đường vẽ trước đó đã có tác dụng. Cô khoanh một vòng tròn. Ở vị trí mà con chuột tiểu lục tử chỉ, hắn ta vứt xác xong. Tầm khoảng sau khi có người phát hiện báo cảnh sát, mới lái xe rời đi theo hướng này. Thấy Đường Đường vẽ trên giấy, Trần Kiến Đồng lại im lặng. Rõ ràng đến thế sao? Cứ như chính mắt nhìn thấy vậy. Đến cả hung thủ đỗ xe ở đâu, lúc nào rời đi cũng đều biết hết. Cô không phải còn biết đó là xe gì luôn chứ? Loại xe thì không rõ lắm, nhưng bên ngoài màu đen. Trần Kiến Đồng lại một lần nữa cạn lời. Cô ấy thật sự biết luôn kìa. Anh không tin cũng là chuyện bình thường, nhưng đây là do tôi cảm nhận được. Đợi tra camera là sẽ biết ngay thôi. Quay lại đồn cảnh sát, Vương Nhất Phong cũng sững sờ. Sau khi nghe xong thì im lặng hồi lâu. Nếu hung thủ đi vòng từ một nơi xa hơn tới, lái vào bãi đất trống, né được camera ở đoạn đường đó, mang thi thể tới Bồn Hoa, thì đúng là bọn họ không tra ra được thật. Các đoạn đường trong vòng mười mấy cây số gần đây, camera đều đã được trích xuất và lưu lại rồi chứ? Trần Kiến Đồng gật đầu. Vương Nhất Phong lập tức nghiêm mặt bảo đi tra. Theo đúng thời gian và hướng mà Đường tiểu thư đã xác định. Hãy tìm cho tôi chiếc xe màu đen đã từng dừng lại ở hiện trường. Rõ, đội trưởng Vương đã có hướng đi mới. Cả đội hình sự vốn đang quay cuồng vì bế tắc, giờ ai nấy đều như được tiêm máu gà vậy. Tìm thấy rồi. Chiếc xe con màu đen mang biển kiểm soát Bắc Hesi 8MI8MP8M. Đi vào góc chết của camera từ đường Vọng Sơn lúc 3 giờ 14 phút sáng. Cho đến 5 giờ 23 phút, không lâu sau khi người báo tin gọi điện, lại xuất hiện trên đường Vọng Sơn. Vương Nhất Phong là người đầu tiên lao đến sau lưng viên cảnh sát đó, chăm chú nhìn vào màn hình máy tính. Thực sự tìm thấy rồi. Thực sự có một chiếc xe xuất hiện ở gần đó sau khi có người báo cảnh sát. Người là do anh ấy chịu áp lực để mời đến. Nếu Đường Đường thực sự có thể tìm ra manh mối then chốt, thì đúng là đã giúp anh ấy nở mày nở mặt rồi. Đúng vậy đội trưởng Vương nhìn xem. Bởi vì đường Vọng Sơn cách đoạn đường phát hiện thi thể mười mấy cây số. Lúc đó không xem xét kỹ từng khung hình một, nên đã không phát hiện ra chiếc xe này biến mất khỏi camera. Rồi lại xuất hiện không lâu sau khi có người báo cảnh sát. Tra ngay. Lập tức tra cho tôi thông tin của chủ xe. Nói xong thấy một đám người đang nhìn chằm chằm vào Đường Đường, khiến Đường Đường cảm thấy có chút không tự nhiên. Tản ra hết đi, không có việc gì làm mà. Bận rộn bao nhiêu lâu nay mà không bằng Đường tiểu thư tới. Thanh của một ngày đã lớn thế này, không thấy. Xấu hổ sao mà còn không mau biến đi. Dù bị mắng một trận, nhưng không một ai sợ hãi cả. Bởi vì làm gì có ai vừa mắng vừa cười như thế chứ. Nét nhăn ở đôi mắt kia sâu đến mức kẹp chết được cả mũi rồi. Đường tiểu thư à, lần này đa tạ cô. Nếu không cũng sẽ không có phát hiện trọng đại như vậy. Đội trưởng Vương, mọi chuyện cứ đợi bắt được hung thủ rồi hãy nói. Thông tin chủ xe nhanh chóng được điều tra ra, là tổng giám đốc của một công ty công nghệ nọ. Nhưng cha của hắn là một danh nhân lừng lẫy, có tiếng ở tỉnh Vân. Đối phó với hạng người như thế này, phải hết sức cẩn trọng. Vương Nhất Phong mang tài liệu đến văn phòng của Đỗ Cẩm Kỳ. Hai người đóng cửa nói chuyện rất lâu. Đường Đường đợi mãi không thấy người, đành phải về khách sạn trước. Cô thả các tay trong của mình ra để chúng hít thở không khí. Cứ nhốt mãi sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần. Cho đến sáng ngày hôm sau, Đường tiểu thư, chúng tôi chuẩn bị đi gặp chủ xe Đoạn Vĩ Giai. Hiện giờ cô có rảnh để đi cùng không? Ồ vậy tốt quá. Bây giờ tôi sẽ cho người qua đón cô. Người đến đón vẫn là Trần Kiến Đồng. Điều khiến cô bất ngờ là người đã ngồi sẵn ở ghế phụ không phải Vương Nhất Phong, mà là Đỗ Cẩm Kỳ, đội trưởng đội hình sự. Không lâu sau, đã tới địa điểm hẹn trước, nhà của Đoạn Vĩ Giai.
Một căn biệt thự. Nhóm 3 người đường đường, được một người đàn ông trung niên tự xưng là quản gia dẫn vào ngồi trên ghế sofa. Mời 3 vị chờ trong một lát. Thiếu gia nhà họ Đoạn sẽ xuống gặp các vị ngay. Còn thiếu gia nữa cơ đấy, cứ như đang đóng phim cổ trang không bằng. Nhà Thanh mất từ lâu rồi mà. Đường đường nhịn cười. Hôm qua ở cùng anh ta lâu như thế, chắc là đã phải nhịn rất nhiều lần không cả khía rồi. Đợi suốt gần nửa tiếng đồng hồ, Đoạn Vĩ Giai mới chậm rãi xuất hiện. Người có tiền đúng là khác biệt thật. Các người là người từ cục thành phố đến à? Chào Đoạn tổng, tôi là Đỗ Cẩm Kỳ. Đội trưởng Đỗ phải không? Vừa này có chút việc bận nên trễ nải, để anh phải đợi lâu rồi. Đây là Tiểu Trần và Tiểu Đường, đều là cảnh sát trong đội của tôi. Cảnh sát Trần, cảnh sát Đường. Ngoại trừ việc dừng mắt trên người Đường Đường thêm 1-2 giây, hắn ta không hề tỏ vẻ quan tâm cho lắm. Nếu hắn thực sự là hung thủ, thì tâm lý đúng là mạnh đến mức đáng sợ. Tự nhiên đến mức không nhìn ra bất kỳ điểm bất thường nào. Nghe nói các anh tìm tôi vì một vụ án tác động liên hoàn à? Chúng tôi muốn biết Đoạn tổng, vào ngày 16 tháng 5 năm ngoái, tại sao anh lại xuất hiện ở đường Vọng Sơn vào rạng sáng, dừng lại ở một nơi hơn 1 tiếng đồng hồ, sau đó mới quay lại đường Vọng Sơn. Đoạn Vĩ Giai gõ ngón tay lên tay vịn sofa, dường như đang suy nghĩ. Ngày 16 tháng 5 năm ngoài sao? Chuyện từ lâu như thế rồi, tôi không nhớ rõ cho lắm. Trần Kiến Đồng cau mày định nói gì đó, thì bị một ánh mắt của Đỗ Cẩm Kỳ chặn lại. Hy vọng Đoạn tổng có thể suy nghĩ kỹ lại lần nữa. Đoạn Vĩ Giai vẻ mặt đầy khó xử, nhưng cũng không từ chối. Sau một hồi suy nghĩ nát óc, khóe miệng khẽ cử động, hắn mới nhếch mép cười nói. Nhớ ra rồi, tháng năm đó tôi đi Hải Thị bàn chuyện hợp tác, căn bản là không có mặt ở thành phố Bắc Sơn. Phủ nhận việc có thời gian gây án, cộng thêm thái độ hờ hững đó, Trần Kiến Đồng rốt cuộc không nhịn được nữa. Camera đã ghi lại rõ ràng chiếc xe màu đen mang biển kiểm soát Bắc Taxi 8 8 MV 8 dưới tên anh xuất hiện ở đường Vọng Sơn vùng ngoại ông vào khoảng thời gian đó. Chẳng lẽ video đó lại bị ai làm giả sao? Cảnh sát à, anh có biết dưới tên tôi có bao nhiêu chiếc xe không? Thực ra thì tôi cũng không biết nữa. Nhiều quá mà. Có mấy chiếc đầy rồi thì cứ đỗ trong ga giờ chưa từng lái ra ngoài. Nếu không thì cũng đỗ ở đâu đó rồi quên luôn. Nhưng xe là của anh. Trong hệ thống không hề có hồ sơ anh báo án về việc chiếc xe này bị mất trộm. Đoạn Vĩ Giai giống như vừa nghe thấy chuyện nực cười nhất trần đời. Hắn cười khẩy một tiếng. Cảnh sát à, tôi có bảo xe của tôi bị trộm đâu. Cái điệu bộ hời hợt này, Đường Đường cũng có chút không chịu nổi nữa. Nếu không phải xe bị trộm, thì tại sao xe của anh lại xuất hiện ở đường Vọng Sơn vào lúc anh đang ở nơi khác? Đội trưởng Đỗ, đồn cảnh sát các anh tuyển mộ hạng người gì thế này? Chẳng trách vụ án mãi không phá được, lại còn phải đến thẩm vấn một công dân vô tội như tôi. Anh, Tiểu Trần. Trần Kiến Đồng nghiến răng. Tuy không nói gì, nhưng trong mắt bùng lên ngọn lửa giận dữ. Ý Đoạn tổng muốn nói là có người đã mượn chiếc xe của anh nên nó mới xuất hiện trong camera vào lúc đó, có phải không? Đoạn Vĩ Giai nhìn Đường Đường với vẻ mặt ngạo mạn. Cô em này xem ra cũng khá thông minh đấy. Đúng vậy, chìa khóa tôi đều vứt lung tung trong ga. Ai muốn lái thì cứ lấy chìa khóa là được. Vậy nghĩa là Đoạn tổng, anh không hề biết lúc đó là ai đã mượn xe của mình sao? Đoạn Vĩ Giai bắt đầu có chút thiếu kiên nhẫn. Đội trưởng Đỗ, chẳng phải tôi đã nói là tôi đang ở Hải Thị sao? Làm sao tôi biết được? Trần Kiến Đồng có thể nhẫn nhịn khi bản thân bị mắng, nhưng đội trưởng Đỗ mà anh kính trọng bị đối xử như vậy thì không được. Đó là xe của anh có quyền quản lý nó. Hiện giờ vụ việc có liên quan đến vụ án tác động, nếu anh cố ý che giấu thì đó chính là phạm tội bao che. Đoạn Vĩ Giai ngoài mặt thì cười, nhưng lại mang theo sự phẫn nộ. Nói chuyện luật pháp với tôi sao? Có biết tôi quen biết bao nhiêu luật sư không? Đường Đường thầm cảm thán trong lòng một câu. Ai mà biết được, mà cũng chẳng ai thèm quan tâm anh quen bao nhiêu luật sư đâu. Lại nói Đoạn tổng à? Lúc đó tuy anh không có mặt ở Bắc Sơn, nhưng quản gia của anh chắc chắn có ở nhà. Ai đã lái chiếc xe này đi vào ngày hôm đó? Lẽ ra phải có ấn tượng mới đúng chứ. Đoạn Vĩ Giai trực tiếp chọn cách không trả lời. Đoạn tổng, cấp dưới của tôi đã mạo phạm anh. Tôi thay mặt cậu ấy xin lỗi anh. Làm phiền anh rồi. Lúc này Đoạn Vĩ Giai mới ra vẻ lịch thiệp gọi quản gia tới. Kết quả quản gia vừa nghe xong đã bảo vào tháng 5 trong ga không hề đỗ chiếc xe này.
Có lẽ là Đoạn thiếu gia đã cho mượn từ lâu rồi. Biết rồi, ông đi làm việc của mình đi. Đã 1 năm rồi. Bây giờ tôi cũng không biết nữa. Đỗ Cẩm Kỳ đành phải hỏi xem chiếc xe đó hiện đang ở đâu. Bọn họ cần tiến hành kiểm tra toàn diện chiếc xe. Trong ca giấy mà. Cứ việc tra, dù sao tôi cũng nhiều xe. Đỗ Cẩm Kỳ đã kiểm tra sơ qua. Hiện giờ đã trôi qua 1 năm. Những bằng chứng bên ngoài đã sớm biến mất rồi. Trước khi rời đi, Đường Đường tỏ vẻ vô cùng ngại ngùng nói: mình uống quá nhiều trà, nên muốn đi giải quyết nỗi buồn. Sau khi đóng cửa, đảm bảo bên ngoài không có động tĩnh gì, cô mới lấy từ trong túi ra một chai nước khoáng, thả cả 7 con rắn ra. Các bạn hãy tản ra trong căn biệt thự này, nghe xem những người ở đây đang nói chuyện gì nhé. Đặc biệt là cái gã lúc này đã liên lạc với những ai và đã làm những gì. Tối mai ta sẽ đợi các bạn ở bên ngoài biệt thự. Đám gián thấy cuối cùng cũng được ra nhiệm vụ thì vô cùng mong đợi. 107, ngươi là đứa nhanh nhẹn nhất. Cố gắng tiếp cận Đoạn Vĩ Giai ngay sau khi bọn ta đi khỏi nhé. Chị Đường ơi, em là Ngũ Bách Lang mà. Không phân biệt được, thật sự không phân biệt được. Rắn con nào cũng y hệt như nhau. Cậu ta giả vờ như không có chuyện gì, nhìn sang con rắn gần như giống hệt bên cạnh. 107 nhất định phải chú ý an toàn đấy. Tuyệt đối đừng để bị người ta phát hiện. Biệt thự của người giàu thế này chắc chắn là có rất nhiều thuốc xử lý côn trùng. Em biết rồi ạ. Chị Đường Đường, mê mơ, giọng này nghe hơi lạ. Lúc này, con rắn ở cạnh bên nữa lên tiếng. 666 Lang muội, em đâu phải anh. Trả lời linh tinh cái gì vậy? 666 Lang muội ấm ức nói. Chẳng phải em sợ chị Đường Đường lại nhận nhầm Lang sao? Sợ bị ngại ấy mà. Đường Đường càng thêm cạn lời. Hiện tại cô ấy mới cảm thấy ngại này. 107 Lang của thực rất thông minh, lập tức bày tỏ mình sẽ theo sát Đoạn Vĩ Giai, ghi nhớ kỹ tất cả những gì hắn làm. Vất vả cho các bạn rồi. Chờ tối mai chị đến đón các em về, sẽ chuẩn bị thật nhiều đồ ăn ngon. Đường Đường giả vờ rửa tay, mới rời khỏi nhà vệ sinh, chân còn chưa bước ra ngoài, 7 con gián đã biến mất không dấu vết. Cô ấy vừa vui vừa thấy da đầu tê dần. Khả năng ẩn nấp của gián đúng là quá đỉnh. Sau khi Đường Đường và Đỗ Cẩm Kỳ rời đi, Đoạn Vĩ Giai ngồi trên sofa trầm tư. Bất chợt khóe môi hắn khẽ nhếch lên. Vợ quản gia đang đợi bên cạnh, cùng những người làm khác lui ra ngoài. Hello, giám đốc thôi. Anh biết tôi vừa gặp ai không? Đoạn Vĩ Giai cười khẩy một tiếng, vô cùng đắc ý. Bên đội hình sự lại đến hỏi tôi. Nào là Đường Vọng Sơn, rồi thì vụ án tác động này nọ. Còn bảo xe tôi bị camera giám sát quay lại được ở gần đó. Đầu dây bên kia mãi không có tiếng trả lời, nhưng hắn chẳng thèm để tâm, tiếp tục nói. Anh bảo chuyện từ năm ngoái rồi ai mà nhớ được. Anh cũng rõ ràng mà. Tôi nhiều xe nên toàn cho mượn tùy ý, kể cả có ai mượn đi làm gì tôi cũng đâu có biết. Thế nhưng Đoạn Vĩ Giai đổi giọng, lại nói tôi vừa sực nhớ ra. Hồi tháng 4 tháng 5 năm ngoái, không phải sau khi anh đưa tôi về nhà đã lái một chiếc xe của tôi về sao? Phải mấy tháng sau mới trả lại cho tôi nhỉ? Đầu dây bên kia vẫn im phăng phắc. Đoạn Vĩ Giai không nói thêm nữa, cầm điện thoại tựa vào sofa, mỉm cười chờ đợi. Cuối cùng cũng có tiếng vọng lại. Giọng người đàn ông rất trẻ, không quá 30 tuổi, tông giọng bình thản. Có chuyện đó, tôi lái xe về nhà xong thì quên bánh mất. Nhớ ra cái là trả xe cho Đoạn tổng ngay còn gì. Vậy sao? Thế để tôi liên lạc với bên đồn cảnh sát, để họ đến hỏi các anh. Ngày 16 tháng 5 hôm đó, rốt cuộc tại sao đêm hôm khuya khoắt lại lái xe lên đường Vọng Sơn? Mục đích đã quá rõ ràng, mà đối phương chỉ có thể nghiêm túc đối phó. Giọng anh ta khẽ thay đổi. Anh muốn cái gì? Đoạn Vĩ Giai thấy gã họ thôi cuối cùng cũng dao động, trong mắt đầy vẻ giễu cợt.